Kịch Trung Review kính chào quý vị. Sau khi tìm lại được đứa con gái bị bế nhầm suốt 6 năm, tôi đã nghe thấy tiếng lòng của con bé. Bảo bối, mẹ phải ra nước ngoài công tác 3 tháng. Nào, để mẹ ôm một cái được không? Lại là như vậy. Từ khi Vivi về nhà, con bé luôn không chịu gần gũi với tôi. Vợ à, Vivi vừa từ cô nhi viện trở về nhà, dù sao cũng cần thời gian để thích nghi mà. Đợi em từ nước ngoài trở về, mua thêm quà cho con bé là được thôi. Có nên nói cho mẹ biết không nhỉ? Chị lúc nào cũng đánh con. Đây là giọng của Vivi. Nhưng ba từng nói, mẹ không thích những đứa trẻ hay mách lẻo, càng không thích mình. Nhưng nếu không nói, mình sẽ không sống nổi đến lúc mẹ về mất. Rõ ràng Vivi không hề mở miệng. Chẳng lẽ mình nghe được tiếng lòng của con bé, được sống lại một đời. Mình thật sự rất muốn được ở bên mẹ mãi mãi. Vợ à, mình đi thôi em. Không thì không kịp chuyến bay mất. Đi công tác cái quái gì chứ. Tôi không đi nữa. Tôi sẽ ở lại canh chừng Vivi, để tôi xem rốt cuộc là kẻ nào dám làm hại con gái cưng của tôi. Vợ à, sao em lại đánh anh? Chẳng phải vụ làm ăn lần này rất quan trọng sao? Sao anh lại vội vàng giục tôi đi công tác thế? Có phải anh có tật giật mình không? Vợ à, em đang nghĩ lung tung gì thế? Hôm nay công ty có cuộc họp, anh đến công ty trước đây. Mẹ đúng là giống hệt như lời ba nói, rất hay đánh người. Cái tát vừa rồi là vì mẹ nghe thấy Vivi nói mình bị hại chết rồi trọng sinh, nên mới nóng lòng mà đánh hắn. Chứ trước đây mẹ chưa từng động tay với bất kỳ ai. Tại sao chồng lại nói với con gái rằng tôi rất đáng sợ? Từ khi con gái về nhà, chồng luôn tận tâm chăm sóc. Thậm chí cả những điều cần lưu ý khi ở bên con cũng soạn thành gia quy. Vivi à, hôm nay mẹ không đi làm nữa. Mẹ đưa con đến trường mới xem thử nhé, được không nào? Người mẹ thơm quá. Vòng tay mẹ thật ấm áp. Tiếc là kiếp trước, lần đầu tiên mẹ ôm con đã chết rồi. Chẳng thể cảm nhận được hơi ấm của mẹ nữa. Vậy nên kiếp trước, lúc tôi ra nước ngoài, con gái đã bị người ta hãm hại. Kiếp này, tôi muốn xem thử xem đứa nào chán sống rồi dám hãm hại con gái tao. Bảo bối, đẹp quá đi. Con ngoan ngoãn đợi mẹ ở đây nhé. Mẹ lên lầu lấy cái túi, xuống ngay đây. Vâng, rồi hai mẹ con mình xuất phát. Dừng tay lại. Mẹ ơi! Mẹ ơi! Con có thể rời khỏi cái nhà này. Em gái muốn gì, tôi đều cho em hết. Em gái à, đừng bắt chị phải đi được không? Chị sợ rằng nếu chị đi rồi, chị sẽ không bao giờ được gặp mẹ nữa. Nếu mình giải thích, mẹ sẽ coi mình là đứa trẻ hư làm sai mà không chịu nhận. Kiếp trước, mỗi lần bị chị gái bắt nạt, ba, anh trai đều chỉ tin chị gái, nói tôi là một kẻ nói dối thích vừa ăn cướp vừa la làng. Đây là món quà sinh nhật mẹ tặng em. Con gái, em gái, ba, là chị đã làm dở món quà sinh nhật mẹ tặng con. Đừng có nói bậy. Em mãi mãi là đứa em gái mà chúng ta yêu thương nhất. Em thật là quá đáng. 6 năm ở cô nhi viện em đã học được những gì vậy? Chỉ học được cách vừa ăn cướp vừa la làng thôi sao? Em phải xin lỗi trước đã. Nếu không mẹ cũng sẽ không thích em nữa. Em xin lỗi chị. Con không cần phải xin lỗi đâu. Trân Trân, mẹ vừa mới nhìn thấy, rõ ràng là con đã kéo áo của Vivi trước. Tại sao con lại nói là em gái bắt nạt con trước? Mẹ không tin con, mà lại đi tin cái con bé nhà quê này. Mẹ, hai người là mẹ con ruột thịt, còn con chỉ là người ngoài. Cả hai người đều bắt nạt con. Rõ ràng mẹ đã từng nói
Kể cả khi nó đến nhà mình, mẹ vẫn sẽ yêu thương con như trước mà. Mẹ là kẻ nói dối. Trân Trân, con xin lỗi mẹ. Con đang nói gì vậy, bảo bối? Chuyện này là lỗi của chị con, không liên quan gì đến con cả. Mẹ lên lầu nói chuyện với Trân Trân đây. Phải để nó biết, đó là lỗi của chính nó. Hình như mẹ cũng không đáng sợ như lời ba nói. Trân Trân đã được tôi nuông chiều suốt 6 năm qua. Việc nó có ác cảm với Vũ Vi cũng là chuyện bình thường. Khuyên bảo một chút là được thôi. Đây chính là đứa con gái nuôi mà tôi cưng chiều như báu vật. Sao tâm địa lại độc ác đến thế? Mẹ ơi, con có thể không đến trường mới được không ạ? Bảo bối, nói cho mẹ biết, tại sao con không muốn đi học? Con... Hôm nay chị giận dữ như vậy. Nếu con đến trường, chắc chắn chị sẽ trừng phạt con mất. Mẹ ơi, con thực sự không muốn đi học đâu. Sau khi tìm lại được con gái tôi đã nghĩ đến Điền Trân Trân. Dù sao cũng là đứa trẻ tôi nuôi nấng từ nhỏ, nên tôi vẫn để con bé ở lại trong nhà cưng chiều như trước đây. Vậy mà nó lại ức hiếp con gái tôi như thế. Bảo bối, chuyện đi học lát nữa mẹ nói sau. Mẹ, còn có vài việc cần xử lý trước. Chị Trương. Phu nhân, bà gọi tôi à, đi theo tôi. Chị Trương, đưa nó đến trại trẻ mồ côi cho tôi. Không được. Phu nhân, sao bà có thể thiên vị như vậy chứ? Đừng khóc nữa, đừng khóc nữa. Tiểu thư Trân Trân khóc thành ra thế này, chắc chắn là đã phải chịu ấm ức rất lớn rồi. Vậy mà bà còn nhẫn tâm đưa cô bé đến trại trẻ mồ côi, làm vậy người ngoài sẽ dị nghị đấy. Hơn nữa tiểu thư Trân Trân thông minh như vậy, chắc chắn sau này sẽ thành tài. Không giống như Điền Vũ Vi nhút nhát sợ sệt như thế. Sau này chắc chắn chẳng làm nên trò trống gì. Mày là cái thá gì mà cũng dám bình phẩm con gái tao? Một là mày đưa nó vào trại trẻ mồ côi cho tao, hai là cút xéo và dọn đồ đạc đi cho khuất mắt. Thưa phu nhân, tôi là do ông chủ Dương thuê về. Dù bà có muốn đuổi việc tôi thì cũng phải đợi ông chủ Dương về đã. Hơn nữa, chuyện trong nhà chẳng phải đều do đàn ông quyết định sao? Đàn bà con gái như bà xen vào làm gì? Ngứa đòn rồi à? Xem ra việc tôi quanh năm đi công tác làm ăn, người trong cái nhà này đã quên mất tôi mới là chủ nhân của căn nhà này. Dương Tinh chẳng qua chỉ là một thằng con rể ở rể mà thôi. Mày là một con bảo mẫu mà cũng dám dạy đời tao à? Cho dù là Dương Tinh có ở đây thì cũng phải nghe lời tao. Bây giờ mày bị đuổi việc rồi. Mày, cô dám đuổi tôi đi sao? Dương tổng mà về nhất định sẽ đánh cô đấy. Thế sao? Gan các người cũng lớn thật đấy nhỉ. Cút ngay cho tôi. Các người cứ đợi đấy. Bảo bối, sau này nếu có ai bắt nạt con phải nói với mẹ ngay lập tức. Mẹ sẽ mãi mãi bảo vệ con. Lời mẹ nói và lời ba nói ngày càng khác xa nhau. Chẳng lẽ ba đang lừa Vi Vi sao? Thực ra mẹ rất yêu Vi Vi. Nhưng kiếp trước khi chết, con đã cầu xin ba gọi điện cho mẹ đi. Tại sao ạ? Ba bảo là mẹ không thích gặp con. Chẳng lẽ cái chết của Vi Vi kiếp trước thực sự có sự nhúng tay của chồng mình sao? Dương phu nhân, chúng ta đã kiểm tra đi kiểm tra lại 7 lần rồi. Trong danh sách nhập học, quả thực không có tên của Điền Vũ Vi. Không thể nào, hiệu trưởng ơi, Điền Trân Trân và Điền Vũ Vi là do chồng tôi cùng đi làm thủ tục nhập học cho chúng. Hơn nữa tôi còn dặn dò chồng mình phải lấy 20% cổ phần của tập đoàn Điền Thị, chia đều cho hai đứa, làm quà nhập học cho chúng nó. Chuyện tặng cổ phần thì tôi có biết. Nhưng lúc đó ông Dương nói rằng 20% cổ phần này chỉ tặng cho một mình Điền Trân Trân thôi. Bà Dương này, Điền Vũ Vi là ai vậy? Khiến cô bận tâm đến thế? Là đứa con ngoài giá thú sao? Tôi khuyên cô tốt nhất nên bỏ cái ý định tranh giành cổ phần đi. Dù sao ngôi trường này cũng do ông chủ Dương đầu tư xây dựng. Nếu để ông chủ Dương biết được,
Một bà nội trợ như cô e là sẽ bị đuổi cổ ra khỏi nhà đấy. Ngôi trường này là do tôi bỏ tiền ra xây. Anh là cái thá gì mà dám vu khống con gái tôi? Sao cô lại đánh người thế hả? Vợ ơi, ở nhà xảy ra chuyện gì vậy? Sao Trân Trân lại khóc dữ vậy? Tôi cũng đang định hỏi anh chuyện này đây. Dương Tinh, tại sao anh lại không làm thủ tục nhập học cho con gái? Vợ à, em... Vợ ơi, anh nghĩ là Vi vừa mới từ cô nhi viện về, chắc chắn con bé sẽ không quen với môi trường ở trường quý tộc. Anh sợ con bé bị người ta bắt nạt, cho nên anh mới muốn con bé ở nhà, để bồi dưỡng thêm sự tự tin. Nên anh mới chưa đăng ký cho con. Ngôi trường này là do tập đoàn Điền Thị xây dựng. Vi là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Điền Thị đấy. Tương lai, tập đoàn nhà họ Điền cũng sẽ do con bé quản lý. Ai còn dám bắt nạt nó nữa? Bà xã, ý em là sao? Trước khi Vi quay về chẳng phải em nói sẽ giao công ty cho Trân Trân sao? Ông thiên vị quá rồi đấy. Cho dù ông không giao công ty cho Trân Trân, chúng ta còn có 3 đứa con trai nữa mà. Sao Vi có thể là người thừa kế duy nhất được chứ? Anh làm sao mà trở thành con rể ở rể được? Chẳng lẽ trong lòng anh không tự biết sao? Nhà chúng ta từ trước đến nay công ty đều do con gái thừa kế mà. Sao nào? Lúc trước khi tôi giao công ty cho Điền Trân Trân, anh đâu có ý kiến gì. Giờ đến lượt Vi, sao anh lại không đồng ý? Còn nữa, vừa nãy hiệu trưởng nói anh định chuyển nhượng 20% cổ phần của tập đoàn cho Điền Trân Trân. Dương Tinh, rốt cuộc ai mới là con gái ruột của anh vậy? Cô thì có tư cách gì mà lên mặt chứ? Cô tưởng ông chủ Dương không thể thiếu cô sao? Anh nói bậy bạ gì đó, là tôi không thể thiếu vợ tôi thì có. Dám bất kính với cô ấy, cẩn thận kẻo mất việc đấy. Ông chủ Dương, tôi xin lỗi, là tôi lỡ lời. Cút đi chỗ khác. Vợ à, anh chỉ thấy Trân Trân thật đáng thương. Vi đã trở về rồi. Trong nhà này giờ đây đã không còn chỗ cho con bé nữa. Trong căn nhà đầy những người xa lạ này, chẳng có ai yêu thương con bé cả. Cho nên anh mới muốn chia cho nó thêm chút cổ phần. Vợ à, Vi là con gái ruột của chúng ta. Anh chắc chắn cũng sẽ giống như em, mãi mãi yêu thương con bé. Em tin anh đi, được không? Chị ấy đâu có phải là không ai yêu thương. Chị ấy còn có một người dì xinh đẹp làm mẹ mà. Kiếp trước, mỗi lần con bị nhốt vào phòng tối, người dì xinh đẹp đó đều mỉm cười nói với con rằng bà ta muốn con và mẹ phải chết. Như vậy, dì ấy có thể cùng ba và chị gái đoàn tụ rồi. Sao mà không chết đói được chứ, nhóc con này. Nếu mày và Điền Lộ không chết, thì đến bao giờ tao mới có thể đường chính ở bên Trân Trân và anh Tinh chứ? Dì ơi, dì cho cháu xin chút đồ ăn được không ạ? Buông ra. Người dì xinh đẹp đó còn nói chị gái cũng là con gái ruột của ba. Lúc con chào đời là ba đã cố tình tráo đổi con và chị gái. Nhưng con không thể nói những chuyện này với mẹ. Lỡ như mẹ nghĩ con đang nói dối thì sao? Dương Tinh vậy mà thực sự ngoại tình. Anh ta không những dùng tiền của tôi để nuôi Tiểu Tam, mà còn tráo đổi con gái riêng với Vi, khiến Vi phải chịu khổ suốt 2 kiếp. Vợ à, em đừng tự trách mình quá. Trân Trân là đứa trẻ hiểu chuyện. Chỉ cần em quay về xin lỗi con bé, rồi mua thêm ít quà tặng nó, chắc chắn nó sẽ tha thứ cho em thôi. Tôi cần nó tha thứ sao? Nó chỉ là một đứa con hoang, ăn của tôi, tiêu tiền của tôi. Nó có tư cách gì mà giận tôi chứ? Con riêng cái gì chứ? Cô nói bậy bạ gì đó. Dương Tinh, tôi nể mặt anh quá rồi phải không? Dám giở trò ngay trước mắt tôi. Anh đã làm những gì chẳng lẽ trong lòng cô không tự biết sao? Điền Lộ, chẳng phải cô tìm lại được con gái ruột của mình rồi nên không muốn Trân Trân nữa sao? Cô có cần thiết phải nói Trân Trân là con riêng của tôi không? Trân Trân vẫn còn là một đứa trẻ. Anh nói như vậy là muốn bắt con bé phải mang tiếng xấu cả đời sao? Được lắm, Dương Tinh, anh đúng là cứng miệng thật đấy. Vậy thì tôi sẽ thuê thám tử tư điều tra, xem rốt cuộc anh có người phụ nữ khác hay không. Và 6 năm trước, Vi ốt cuộc có phải bị sắp đặt để bế nhầm hay không? Điền Lộ, cô còn muốn làm loạn đến bao giờ nữa? Cô nhất định phải làm cho cái nhà này không được yên ổn, khiến tất cả bọn trẻ đều hận cô mới vừa lòng sao? Đừng quên rằng cả 3 đứa con trai của chúng ta đều coi Trân Trân như báu vật. Nếu em còn làm loạn thế này, chúng nó sẽ không nhận em nữa đâu. Thế này đi, em uống chút nước cho bình tĩnh lại đã. Giờ mấy đứa con đều biết Trân Trân bị bắt nạt rồi. Chúng nó đang trên đường đến trường. Nếu em còn tiếp tục làm loạn, khi mấy đứa đến nơi,
Sẽ rất khó xử đấy. Khó xử ư? Vậy thì khỏi cần xử lý nữa. Khó giải quyết đấy. Vậy thì đừng giải quyết nữa. Điền Lộ, cô mất trí rồi à? Người mất trí là ông đấy. Ông ngược đãi con gái tôi, lại còn muốn giao công ty của tôi cho đứa con riêng của ông. Bây giờ người khó giải quyết là ông mới đúng. Hôm nay ông phải cho tôi một lời giải thích. Tôi là mẹ, phải cho ba một lời giải thích trước đi. Mẹ, là mẹ phải cho ba một lời giải thích trước. Không sao chứ ba. Thằng cả, thằng hai, thằng ba, cuối cùng hai người cũng đến rồi. Hai đứa mau khuyên mẹ con đi. Bà ấy vì thiên vị Vi Vi mà mắng Trân Trân đến phát khóc, còn dám vu khống ba ngoại tình, nói Trân Trân là con riêng của ba. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì ba còn mặt mũi nào nhìn ai nữa. Mẹ làm vậy là quá đáng rồi đấy. Sao mẹ có thể vu khống ba như vậy chứ? Mau xin lỗi ba đi. Mẹ có biết không, chỉ vì mẹ thiên vị mà Trân Trân ở nhà muốn tự tử rồi kìa. Mẹ mau về nhà với con đi. Mau nói cho Trân Trân biết nó mới là công chúa duy nhất của nhà chúng ta. Đúng là một lũ khờ. Các người thực sự nghĩ rằng chuyện Vi Vi bị bế nhầm năm đó là tai nạn y tế sao? Là hắn. Chính hắn đã tráo đổi Điền Trân Trân và Vi Vi, bởi vì Điền Trân Trân chính là con gái riêng của hắn. Chính vì hắn mà Vi Vi mới phải lưu lạc bên ngoài suốt 6 năm, chịu khổ cực suốt 6 năm trời. Ba, chuyện này rốt cuộc là sao vậy à? Ba, vợ à, anh biết em rất thương Vi Vi, nhưng anh cầu xin em có thể đừng tiếp tục bôi nhọ anh ở nơi công cộng nữa được không? Nhà chúng ta là hào môn ở Hải Thành, em làm nhục danh dự của anh cũng không sao, cũng phải nghĩ cho ba đứa con trai của chúng ta chứ. Em muốn chúng trở thành trò cười cho thiên hạ sao? Tôi thừa nhận tôi ngoại tình, tôi thừa nhận Trân Trân là con gái riêng của tôi, được chưa? Anh cầu xin em, đừng làm loạn nữa, theo anh về nhà được không? Ôi cha ơi, mau đứng dậy đi. Vẫn giống như kiếp trước, các anh trai vẫn thiên vị Điền Trân Trân. Kiếp trước, mình đã bị nhốt vào phòng tối 2 lần rồi. Là chị đã nhốt em vào đây. Em sợ lắm. Mày nói dối. Rõ ràng là Trân Trân phát hiện mày không có ở đó nên mới bảo bọn tao đi tìm khắp nơi. Là do mày bất cẩn tự nhốt mình vào đây thôi. Tại sao lại còn đổ tội cho Trân Trân? Đúng đấy, nhìn mày gầy trơ xương kìa, ghê chết đi được. Em thấy ấy, chắc chắn là nó ăn trộm đồ rồi định giấu đi. Ai ngờ bất cẩn tự nhốt mình ở trong đó luôn. Còn nhỏ mà không lo học hành tử tế. Con thấy khó chịu lắm, nhưng chẳng có ai đưa con đi bệnh viện cả. Rồi con thiếp đi lúc nào không hay. Khi con tỉnh dậy, con đã quay về bên mẹ rồi. Hóa ra kiếp trước mình đi nước ngoài 3 tháng. Con gái đã phải chịu khổ nhiều đến thế. Nếu mày còn dám nhìn Vi Vi như thế nữa, cẩn thận đôi mắt của mày đấy. Nếu mày còn dám nhìn Vi Vi như thế nữa, cẩn thận đôi mắt của mày đấy. Mẹ ơi, những lời vừa rồi mẹ có bằng chứng không? Điện thoại của mẹ bị ba con đập nát rồi. Muốn bằng chứng à? Được thôi, chúng ta thuê thám tử điều tra, sẽ làm rõ được ngay thôi. Vậy nên mẹ à, giờ mẹ không có bằng chứng gì cả. Em hai em ba, đưa mẹ về nhà đi xin lỗi Trân Trân đi. Này các con làm tốt lắm. Ba ủng hộ các con. Đồ khờ khạo, đến nước này mà các người còn muốn tạo phản sao? Mẹ, chính vì sự thiên vị của mẹ mà Trân Trân ở nhà đã muốn tự tử rồi. Đã là con trai của mẹ thì chúng con tuyệt đối không thể để mẹ cứ đâm đầu vào chỗ chết. Đi, buông tôi ra. Anh cả, đều tại em. Bây giờ mẹ sẽ về cùng các anh để xin lỗi chị. Các anh mau buông mẹ ra đi. Cái đồ nhà quê mà còn bày đặt giả vờ vô tội à? Xem ra nhóc chắc chắn là nó xúi giục mẹ hại Trân Trân rồi. Con nhỏ mà lòng dạ đã đen tối thế này, đúng là đồ tai họa. Nếu Trân Trân có mệnh hệ gì cả nhà chúng tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho nhóc. Vi Vi, buông tôi ra. Đúng là một lũ khờ, kẻ hại người là Dương Tinh. Mẹ, làm gì cũng phải có bằng chứng. Vì mẹ không có bằng chứng nên dù mẹ có nói gì chúng tôi cũng không tin đâu. Đi thôi mẹ, về nhà xin lỗi Trân Trân. Thế là cả nhà mình được vui vẻ sum vầy rồi. Đi thôi. Con có thể chứng minh ba là người xấu. Vi Vi, con vẫn còn là một đứa trẻ, đừng can thiệp vào chuyện của người lớn. Mẹ, còn không mau buông ta ra. Bảo bối, đừng sợ nhé, có mẹ ở đây rồi. Vợ à, em đừng nghe lời con bé Vi Vi. Dương Tinh, Vi Vi còn chưa nói gì cả mà. Sao cơ?
Anh chột dạ rồi đúng không? Vì vừa nãy con nói có bằng chứng mà. Mau cho họ xem đi. Vâng. Anh cả, anh hai, anh ba, mẹ không hề nói dối. Là ba đã làm sai chuyện. Quả nhiên là vậy. Việc Vũ Vi và Điền Trân Trân bị bế nhầm hoàn toàn không phải là tai nạn. Dương Tinh, năm đó thật sự là anh đã tráo đổi Vi Vi và Điền Trân Trân sao? Anh... Mẹ ơi, còn cái này nữa. Vợ ơi! Mọi người nghe tôi giải thích đã. Ba, sao ba có thể làm chuyện thất đức như vậy chứ? Đồ lừa đảo, mọi người đừng để con bé lừa. Đồ nhóc hư đốn. Ba là ba ruột của con đấy, mà con dám vu khống ba. Con mới có 6 tuổi thôi đấy. Sao có thể tìm thấy camera giám sát bệnh viện và báo cáo xét nghiệm được chứ? Vì con nói cho mẹ biết. Những bằng chứng vừa rồi, lấy ở đâu ra? Mẹ ơi, những bằng chứng này là chú thám tử tìm giúp con đấy ạ. Mẹ ơi, con muốn đi vệ sinh. Được, để mẹ đi cùng con nhé. Không cần đâu ạ. Con tự đi được mà. Thiên Vương cái địa hổ. Bảo tháp trấn Hà yêu. Chào chú thám tử. Đây là phí. Cháu nhờ chú điều tra vụ án. Cháu không có tiền, nên chỉ có thể dùng chiếc vòng vàng mẹ cho để trả. Cháu chính là khách hàng của chú sao? Lân ạ, cháu có cần đọc số căn cước không chú? Không cần đâu. Vậy cháu liên lạc với chú bằng cách nào? Được rồi, vậy nhờ cả vào chú đấy. Chú thám tử à, tôi làm nghề bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên nhận ủy thác từ một đứa trẻ đấy. Bằng chứng cháu cần, 2 tiếng nữa chú sẽ đưa cho cháu. Còn về chi phí thì... Trẻ con mà. Miễn phí, xạo thật. Con lừa ai đấy? Có thám tử nào lại đi giúp đứa trẻ 6 tuổi tìm đồ chứ? Ba nói không sai. Vậy ý mọi người là em gái đang nói dối sao? Chính là nói dối. Tôi hoàn toàn không làm chuyện đó. Ba mẹ ơi, cũng có khả năng Vi đã bị kẻ lừa đảo lừa rồi. Đoạn video và báo cáo vừa rồi chắc chắn là do kẻ lừa đảo dàn dựng. Hắn chỉ muốn khiến gia đình mình xào xáo thôi. Anh cả nói đúng đấy. Chắc chắn là kẻ lừa đảo muốn gia đình mình xào xáo, cơ hội để lừa lấy tiền của nhà chúng ta. Mẹ, bây giờ điều mẹ nên làm hơn là dạy bảo Vi sau này đừng có tin tưởng bất kỳ ai ngoài người nhà nữa. Nếu không thì dễ bị lừa lắm. Các anh trai xót tiền tôi tiêu rồi. Kiếp trước, các anh trai rất mê tiền. Họ sẽ lén lút bán đi những món quà mẹ tặng tôi để chia nhau tiền. Đây là chiếc cặp sách mẹ tặng em. Anh đừng có bán nó đi. Đây là hàng đặt làm riêng của Holmes đấy. Ít nhất cũng phải 2 triệu trở lên đấy. Mới 6 tuổi đầu mà đã biết nịnh mẹ mua cho món quà đắt tiền thế này. Sau này mà lớn lên, chẳng phải sẽ chiếm đoạt cả cái nhà họ Điền này sao? Thảo nào mẹ không mua cho mình chiếc vĩ cầm Stradivarius. Hóa ra là vì mua túi cho em mà tốn bao nhiêu tiền. Hay là mình bán cái túi này đi, rồi chia đôi tiền nhé. Thôi, đừng nói cho mẹ biết. Các anh rất ham tiền. Mẹ sẽ nổi giận đấy. Ba kẻ vong ơn bội nghĩa này là vì sợ tôi đuổi Dương Tinh ra khỏi nhà với 2 bàn tay trắng, rồi đem hết gia sản cho Vi nên mới không ngừng vu khống con bé. Cả cái nhà họ Điền này là của tôi. Tiền của tôi muốn tiêu thế nào thì tiêu, đến lượt các người quản sao. Mẹ dám đánh bọn con sao? Bọn con cũng là vì tốt cho mẹ thôi mà. Bọn anh cũng là lo lắng cho mẹ, sợ số tiền vất vả kiếm được lại bị kẻ xấu lừa mất thôi. Không sợ kẻ xấu lừa, chỉ sợ kẻ xấu dòm ngó thôi. Ai là kẻ lừa đảo? Là em gái sao? Ai là kẻ trộm? Ai là kẻ dòm ngó? Trong lòng các người không tự biết sao? Mẹ nói vậy là có ý gì? Từ khi tìm được nó về, mẹ trở nên không phân biệt được phải trái nữa. Con nhỏ xấu xa này, có phải mày lại mách lẻo với mẹ không? Mày còn chẳng ngoan bằng con chó tao nuôi. Hèn gì chẳng ai ưa mày cả. Anh ba lại đến quát mắng em rồi. Anh ấy cứ luôn lấy con chó anh ấy nuôi ra để dọa em. Đã thích chó đến thế thì từ hôm nay mày ra chuồng chó mà ngủ cho tao. Mẹ bắt con ngủ ở chuồng chó á. Nếu không muốn thì đừng có ngủ. Vậy thì từ nay về sau con không còn người mẹ này nữa. Monchihoshi, con cũng muốn ngủ chuồng chó à? Mẹ không phải mẹ của con. Con chỉ thích chó thôi chứ không thích mẹ. Cút ngay cho mẹ.
Không phải, thằng ba. Tất cả là tại tên lừa đảo này gây ra. Đến đứa trẻ 6 tuổi mà hắn cũng dám lừa. Không được. Bây giờ tôi phải gọi cảnh sát ngay, để cảnh sát bắt nó đi. Không được báo cảnh sát. Không phải đâu ba. Con gọi điện cũng là để chứng minh sự trong sạch cho ba. Sao ba lại ngăn con? Ba, chẳng lẽ nào những bằng chứng này đều là thật? Tất nhiên là không rồi. Dù sao đây cũng là trường học của Trân Trân. Nếu chúng ta cứ tiếp tục làm ầm ĩ, sau này con bé còn đi học thế nào được nữa? Cũng phải. Thằng cả, thằng hai, chỉ cần các con tin ba là ba mãn nguyện rồi. Gia hòa thì vạn sự hưng. Đàn ông mà, vì gia đình mà chịu chút ủy khuất chẳng có gì đáng xấu hổ cả. Mẹ, ba con chịu bao nhiêu ấm ức như vậy mà vẫn luôn nghĩ cho gia đình. Người đàn ông tốt, đèn lồng soi cũng chẳng tìm ra này. Mẹ không tin ba, mà lại đi tin cái đứa vừa mới đón từ trại trẻ mồ côi về. Đồ hư hỏng. Con mới là người hư hỏng ấy. Mẹ, sao mẹ lại mắng con là đồ hư hỏng? Mẹ, ngày mai thằng hai còn phải tham gia vòng chung kết cuộc thi âm nhạc. Giờ mẹ đánh nó ra nông nổi này thì ngày mai nó còn lên sân khấu thi đấu kiểu gì nữa. Mẹ thiên vị quá đáng rồi đấy. Kiếp trước anh hai đã bị loại ngay từ vòng sơ loại rồi, để lừa lấy phần thưởng của mẹ. Anh ta đã làm giả huy chương vàng, để trong túi đi. Hồi đó thằng hai bảo với mẹ là nó được giải, muốn mẹ thưởng cho nó một chiếc đàn piano 2S mang. Thứ trong túi con đó lấy ra cho mẹ. Trong túi con lấy ra. Mẹ ơi, trong túi con có gì đâu ạ? Nói láo. Thằng cả, chẳng phải con nói ngày mai thằng hai mới thi chung kết sao? Sao ban tổ chức hôm nay đã phát huy chương vàng rồi sao? Em hai, rốt cuộc chuyện này là thế nào? Mẹ, anh cả, chuyện này đồ phế vật. Vòng loại còn không qua nổi mà còn dám ở đây làm giả lừa mẹ sao? Mẹ đã dạy con bao nhiêu năm nay mà lại dạy con thành cái loại này à? Mẹ, sao mẹ biết con thậm chí còn không qua nổi vòng loại? Con nhóc thối tha kia mày dám mách lẻo à? Nếu mày còn dám chỉ tay vào con bé lần nữa, cút ngay khỏi nhà họ Điền cho tao. Mẹ, thằng hai làm giả huy chương, nó đúng là có lỗi, nhưng suy cho cùng nó cũng chỉ vì sợ mẹ biết nó còn chẳng qua nổi vòng sơ loại, rồi mẹ sẽ tức giận thôi. Mẹ cũng đâu cần thiết đến mức không nhận cả con ruột mình chứ. Đúng đó bà xã. Thằng hai mắng Vi là nó sai, nhưng nó cũng chỉ là một đứa trẻ thôi mà. Mẹ thiên vị Vi thì không sao, nhưng mắng thằng hai là đứa trẻ hư thật sự quá đáng rồi. Đó là do nó tự chuốc lấy. Dương Tinh, anh đang giả ngốc với tôi cái gì đấy? Rốt cuộc ba người bọn họ là sao? Trong lòng anh không tự hiểu rõ sao? Vợ à, em định làm gì thế? Em đừng kích động. Chẳng phải trước đây em nói tất cả nhìn cho kỹ đây. Trên giấy đăng ký này đã ghi rõ ràng rành mạch rồi. Các con đều là ba nhận nuôi cả đấy. Không thể nào, đây là giả mà. Đồ khờ này, im lặng cho ta nhờ đi. Tại em cả đấy, không có năng khiếu âm nhạc mà cứ thích làm màu văn nghệ, còn dám làm huy chương giả để lừa mẹ. Giờ thì hay rồi. Giờ đến cả tôi và đứa thứ ba cũng thành đứa con hư rồi. Ba, đây là giả đúng không ba? Chúng con đều là con ruột của ba mẹ mà, đúng không? Điền Lộ, cô làm mẹ kiểu gì vậy? Ngay trước mặt bao nhiêu người lại vạch trần thân thế của bọn trẻ, sau này chúng sẽ tự ti mất thôi. Cho dù có muốn nói cho bọn trẻ sự thật thì cũng đâu cần phải chọn nơi công cộng thế này. Đúng là độc ác thật. Hèn gì lúc nãy lại bắt thằng ba ngủ ngoài chuồng chó. Hóa ra chỉ là mẹ nuôi, tình cảm nuôi dưỡng. Cũng chẳng thể nào so được với máu mủ ruột rà. Tôi độc ác ư? Nếu không phải vì lúc đó tôi tốt bụng, có lòng tốt cưu mang chúng, thì liệu chúng có được ngày hôm nay không? Vậy mà giờ đây chúng lại hết lần này đến lần khác bắt nạt con gái tôi. Nếu là các người liệu có dung thứ cho chúng được không? Ôi chao ôi. Con nhóc này tuổi còn nhỏ mà lại biết cách chia rẽ lòng người ghê nhỉ. Quả nhiên là đứa trẻ bước ra từ trại trẻ mồ côi, chẳng có bản lĩnh gì khác ngoài việc giả vờ đáng thương để lấy lòng trắc ẩn, thì đúng là hạng nhất rồi. Con nhóc này, có phải mày muốn đuổi hết các anh chị đi để độc chiếm gia sản không? Là cô xinh đẹp đó. Giờ mẹ đang bảo vệ mình. Cô ta chắc chắn sẽ thù ghét mẹ. Vi không thể để mẹ gặp nguy hiểm. Mẹ ơi, con muốn về nhà. Nghe thấy gì chưa? Con nhóc này chột dạ rồi, đang muốn chuồn đấy. Mới 6 tuổi mà đã thâm hiểm thế này, thì sau này lớn lên chưa đủ gây họa hay sao? Xem ra cô ta chính là người đàn bà được Dương Tinh bao nuôi, lại còn là giáo viên của trường này nữa. Phải tính sổ thôi. Vi à, mẹ nói cho con biết, ngôi trường này là do nhà mình mở đấy. Vậy nên ở trường mình, con không được để ai bắt nạt đâu. Con nói xem có đúng không? Cô định làm gì?
Có tiền là hay lắm sao? Có tiền là muốn làm gì thì làm mà. Tôi có tiền thì muốn làm gì chẳng được. Nhớ kỹ đây. Dẹp ngay cái ý định không nên có đó đi. Tôi là người mà cô không đắc tội nổi đâu. Vì chúng ta về nhà thôi. Mẹ giỏi quá đi. Đồ phế vật. Vợ anh vừa bắt nạt tôi như vậy mà anh còn chẳng dám hé răng nửa lời. Mấy năm nay đi theo anh, không danh không phận thì cũng đành đi. Giờ đến cả người thừa kế của Trân Trân thân phận cũng mất rồi. Anh rốt cuộc muốn bắt tôi chịu khổ cùng anh đến bao giờ nữa? Bảo bối à, đừng nóng vội mà. Hiện tại 3 đứa con trai của Điền Lộ đều đang đứng về phía anh. Chúng ta không thể động vào Điền Lộ, nhưng có thể nghĩ cách đuổi Điền Vi Vi đi mà. Đến lúc đó, người thừa kế của tập đoàn Điền Thị chẳng phải vẫn là Trân Trân sao? Cũng đúng. Năm đó Điền Lộ bị băng huyết sau sinh nên đã phải cắt bỏ tử cung. Giờ đây dù có kiếm được bao nhiêu tiền đi nữa mà không có đứa nhóc đó thì cũng chỉ đành ngoan ngoãn giao lại gia sản cho Trân Trân nhà chúng ta thôi. Bác sĩ, con gái tôi. Cô kể tôi nghe xem con bé đã ngất đi như thế nào. Tôi đón con bé rời khỏi trường, vừa định lên xe thì nó đột nhiên ngồi bệt xuống đất vã rất nhiều mồ hôi lạnh. Sau đó nó bảo với tôi là bị chóng mặt rồi ngất xỉu luôn. Vậy thì khớp hết rồi. Đứa trẻ này hiện tại đang bị suy dinh dưỡng nghiêm trọng. Chúng tôi thậm chí còn tìm thấy đất sét trắng trong chất nôn của nó. Đất sét trắng là một loại đất tạo cát, thường gọi là đất cao lanh. Ăn vào sẽ có cảm giác no bụng, nhưng cơ thể người hoàn toàn không thể hấp thụ. Để lâu ngày thậm chí còn bị tắc ruột mà chết. Không khám nghiệm tử thi thì chỉ tưởng là chết tự nhiên thôi. Bà ơi, Vi Vi không tranh giành đồ của chị đâu. Đừng bắt Vi Vi ăn đất nữa. Vi Vi đau bụng lắm. Dương Tinh, đồ khốn. Vì con tiểu tam và đứa con riêng mà lại bắt Vi Vi ăn đất sét. Đừng sợ, Vi Vi. Có mẹ đây rồi, mẹ đây. Mẹ ơi, con đói bụng quá. Vi Vi không còn sức để nói nữa rồi. Vi Vi đói rồi. Con muốn ăn gì? Để mẹ bảo người mang đến. Ba nói là mẹ không thích những đứa trẻ đòi hỏi đâu. Vi Vi không được làm phiền mẹ. Tìm nhà hàng tốt nhất chuẩn bị cho con bé một phần cháo yến. Phải nấu loại mềm dẻo nhất ấy. Cho thêm hải sâm hoang dã vào trong. Rồi thêm 5 món mặn 8 món chay nửa tiếng phải mang đến cho tôi. Vâng. Đây là bệnh án của bệnh nhân và phiếu kết quả xét nghiệm nữa. Ngày mai là có thể xuất viện rồi. Cảm ơn nhé. Nhóm máu của tôi là nhóm O. Dương Tinh là nhóm A. Sao Vi Vi có thể mang nhóm máu B được? Tôi cần một lời giải thích hợp lý. Sao cô Vi Vi lại có thể mang nhóm máu B được chứ? Tổng giám đốc Điền, khi bà đón cô ấy trở về, chẳng phải đã làm xét nghiệm ADN rồi sao? Cô ấy chính là con gái của bà mà. Hơn nữa lúc đó tôi đã đích thân giám sát toàn bộ quá trình. Tuyệt đối không thể có bất kỳ sai sót nào. Trừ khi thế nào? Trừ khi lúc bà làm thụ tinh ống nghiệm, bệnh viện đã nhầm lẫn người hiến tặng. Cái gì? Ý cô là Vi Vi là con của tôi và một người đàn ông khác sao? Tôi sẽ gọi cho bộ phận pháp lý của công ty ngay, bắt họ kiện bệnh viện đó đến phá sản. Không cần đâu. Điền tổng, đây là sự cố y tế nghiêm trọng đấy. Cũng coi như là khéo quá hóa dụng. Thay vì để Vi Vi có một người cha tàn nhẫn như Dương Tinh, thà rằng tôi muốn cha ruột của con bé là một người lạ mặt còn hơn. Vậy, có nên điều tra xem cha ruột của cô Vi Vi là ai không? Nếu như trong phim ngắn đối phương là một tổng tài hào môn thì sao? Sao nào? Câu tiếp theo cô định nói là còn là một tiểu lang cẩu đúng không? Đi điều tra ngay đi. Sự cố y tế 6 năm trước rốt cuộc là thế nào? Ốt cuộc là người phụ nữ nào đã mang thai con của tôi? Mẹ ơi, Vi Vi tỉnh rồi. Tôi đi xem thế nào. Này, cái thằng nhóc thối này, bảo kết hôn sớm thì không chịu, cứ thích chạy theo cái mốt thời thượng gì đó, lại còn bày đặt sinh con không tiếp xúc. Mẹ đã bảo rồi mà, chuyện đó không đáng tin đâu. Giờ thì hay rồi nhé. Hạt giống của con bị người ta lấy cắp rồi còn gì. Bà ơi, chẳng phải vậy là tốt sao? Đợi sau khi cháu tìm thấy cô gái đó, cháu sẽ giữ con lại và bỏ mẹ. Như vậy không chỉ đáp ứng được nguyện vọng muốn bế chắc của bà, mà bản thân cháu cũng không cần phải kết hôn. Chẳng ai quản thúc cháu cả.
Chẳng phải là một mũi tên trúng 2 đích sao? Anh làm cái gì vậy hả? Ngon thì làm đi, chẳng lẽ anh muốn con mình sau này cũng giống anh sao? Cháu, chúng ta ly hôn đi, ly thì ly, cút đi, đồ khốn. Mẹ ơi! Bà ơi! Con hiểu ý của bà rồi. Nhưng đợi khi con tìm được người đó, con cũng muốn xem thử cô ấy có thể làm mẹ của con tôi không nhỉ? Một người phụ nữ dịu dàng, trưởng thành. Nếu là người phụ nữ như vậy, xin cho tôi một đứa bé đáng yêu, thì tôi rất sẵn lòng đấy. Đi thôi bà. Để cháu dìu bà. Đây chẳng phải là Cố Hoán Chi, chủ tịch tập đoàn Cố Thị sao? Nhân vật tầm cỡ thế này mà cũng bị phụ nữ lừa sao? Không đúng. Tai nạn y tế. Xin con không tiếp xúc. Chẳng lẽ cha ruột của tiểu thư Vi Vi là Cố tổng? Điền tổng. Sao vậy? Hốt hoảng cái gì? Điền tổng, người đàn ông vừa rồi nói. Được rồi, anh ta hét to như vậy, tôi đâu có điếc. Làm ơn dùng cái đầu mà suy nghĩ cho kỹ đi. Tôi vừa mới biết tin Dương Tinh không phải cha ruột của Vi Vi, thì ngay sau đó cha ruột của nó đã xuất hiện rồi. Trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp đến thế. Cô Vi Vi rất giống anh ấy. Vi Vi cần có cha, nhưng cũng không thể tùy tiện lấy bừa một người làm cha nó được. Hãy chú ý nhìn người phụ nữ này và cha ruột của cô ấy lướt qua nhau. Chính vì cô cứ xem mấy cái phim ngắn kiểu này nên mới hỏng cả cái đầu đấy. Alo, alo vợ. Con trai chúng ta anh đã dỗ dành xong xuôi rồi. Phía cô giáo Hà Anh cũng đã bồi thường thay em rồi. Dù sao đi nữa, cô Hà cũng là chủ nhiệm của Trân Trân. Chúng ta không nên làm căng thẳng quá. Anh chu đáo thật đấy. Tất nhiên rồi, là một người chồng, chia sẻ gánh nặng với vợ là điều nên làm mà. Vợ à, đừng nghi ngờ anh nữa nhé. Anh thật sự rất yêu em, rất yêu gia đình này. Em tin anh. Tốt quá rồi. Vợ ơi, anh nói em nghe này, chúng ta sống tốt cuộc sống hiện tại mới là điều quan trọng nhất. Thế này đi, ngày mai tôi tổ chức sinh nhật cho Trân Trân ở khách sạn Thủy Tinh Cung. Đến lúc đó em đưa Vi Vi tới, cho hai đứa nhỏ làm bạn thân với nhau. Như vậy, em và anh sẽ không cãi nhau nữa. Được thôi. Điền tổng, tên bám váy vợ Dương Tinh đó đã ngoại tình rồi, vậy mà còn mặt mũi dùng tiền của cô để tổ chức sinh nhật cho con riêng, lại còn bắt tiểu thư Vi Vi và cô đi lấy lòng đứa con gái riêng của ông ta. Mấy năm nay, Dương Tinh ở tập đoàn Điền Thị cũng có không ít tay chân thân tín. Nếu tôi trực tiếp đá hắn ta ra ngoài, công ty khó tránh khỏi sẽ có biến động. Cứ để hắn nhảy nhót thêm một lúc nữa đi. Tiệc sinh nhật ngày mai sẽ rất náo nhiệt đấy. Đại tiểu thư nhà họ Điền này đúng là số hưởng thật. Vốn là trẻ mồ côi vậy mà lại được nhà họ Điền nhận nuôi. Cha nuôi coi cô ấy như hòn ngọc quý trên tay. Còn ba người anh trai thì cưng chiều cô ấy hết mực. Trời đất ơi, nhìn tiểu thư Điền kìa, ở trường cũng được thầy cô cưng chiều ghê. Xem kìa, đến cả giáo viên chủ nhiệm cũng đến dự sinh nhật cùng luôn. Người ta sinh ra đã là mệnh công chúa, đâu có giống tụi mình. Sinh ra đã là kiếp trâu ngựa, lạ thật. Sao Điền tổng không đi cùng nhỉ? Đúng là đàn bà mạnh mẽ, suốt ngày chỉ biết bận rộn sự nghiệp, con cái thì vứt hết cho chồng chăm. Chẳng có chút trách nhiệm gia đình nào cả. Loại đàn bà như thế sẽ lộ mặt chứ. Chẳng phải cậu nói Điền tổng là đàn bà đanh đá sao? Đây rõ ràng là một nữ cường nhân khí chất mà. Bậy bạ, tao nói thế hồi nào? Trời ơi, nếu tôi mà có một người vợ vừa xinh đẹp lại vừa kiếm tiền giỏi thế này thì làm cuốn cho cô ấy tôi cũng cam lòng. Cậu làm gì thế? Ba sao thế? Không sao, bị nắm chân thôi. Sao trước đây mình không nhận ra nhỉ? Mẹ cũng xinh phết. Em gái cũng dễ thương thật. Nó là do trang điểm thôi. Đâu như gì Hà. Để mặt mộc vẫn xinh. Em vừa mới bôi lại kem chống nắng. Thằng ba, em nên tranh thủ đi khám mắt đi. Anh hai, anh nói gì thế? Anh hai, ý của anh ba là
Đánh giá một người không thể chỉ nhìn vẻ bề ngoài, mà phải nhìn vào vẻ đẹp tâm hồn. Cô Hà chính là người có vẻ đẹp tâm hồn đó. Có phải không anh ba? Trần Trần nói đúng lắm. Chẳng bù cho một số người chỉ biết nhìn vẻ bề ngoài. Thật nông cạn. Trân Trân có thể thông minh như vậy cũng là nhờ có sự chỉ dạy của cô Hà. Trân Trân vốn dĩ đã rất thông minh rồi, học gì cũng tiếp thu rất nhanh. Em không giống như một vài người nào đó chỉ biết chăm chút vẻ bề ngoài một cách vô bổ. Có những người ấy mà, cho dù có mặc váy công chúa thì số vẫn chỉ là phận tôi tớ. Đáng lẽ không nên mặc váy đẹp làm gì, lại gây thêm rắc rối cho mẹ rồi. Con gái của Điền Lộ tôi, mặc gì là số nấy. Không đến lượt một đám người ngoài như các người lên tiếng. Ngược lại là một số người dạy dỗ con cái trở nên chua ngoa cay nghiệt. Như thế này, có nên tự kiểm điểm lại mình không? Điền Tổng nói đúng. Với tư cách là giáo viên, sao có thể nhồi nhét tư tưởng giai cấp cho con trẻ chứ? Nếu xét về thân phận, Điền Trân Trân chẳng qua chỉ là con nuôi, Điền Vũ Vi mới là thiên kim thật sự. Con nuôi mới là cái số làm nô tỳ chứ nhỉ? Đó là kẹp tóc của chị, trả lại cho chị. Đây là mẹ tặng cho em mà. Ôi dào, Vì chỉ là một cái kẹp tóc thôi mà, con tặng cho chị đi là được rồi. Con gái ấy mà, đừng có nhỏ nhen ích kỷ như thế. Vì đồ của mình, chẳng phải mình nên tự bảo vệ sao? Nếu đồ bị cướp mất thì nên làm thế nào? Đây là mẹ tặng em, chị không được cướp. Mẹ, sao lại gọi bà ấy là mẹ? Trân Trân, bà ấy mới là mẹ của con. Bà Điền, Trân Trân cũng là con gái bà. Sao bà có thể dạy con gái ruột đánh con nuôi chứ? Như vậy sẽ làm hư con bé đấy. Dì xinh đẹp thay đổi rồi. Kiếp trước, dì ấy thường xuyên xúi chị đánh tôi, còn bảo tôi là bị đánh thì phải đứng nghiêm. Cô không nói, tôi suýt chút nữa là quên mất chuyện của cô rồi. Chẳng phải cô nói bị đánh thì phải đứng nghiêm sao? Vậy thì cô đứng thẳng lên cho tôi. Điền Lộ, sao em dám đánh người? Vì đánh Trân Trân chính là học từ em đấy. Vậy thì để con bé học lại cho tử tế đi. Mẹ, bà cái gì mà bà? Mày cũng muốn ăn tát à? Tao nhớ là tao đã nói với chúng mày rồi. Chúng mày là con tao nhận nuôi, không xứng gọi tao là mẹ. Mọi người đều thấy rồi đấy. Cách tôi giáo dục con gái mình trước nay luôn là không gây chuyện, nhưng cũng chẳng sợ chuyện. Tất cả những người có mặt ở đây lúc nãy đều đã thấy, chính là Điền Trân Trân sỉ nhục Vi trước mà. Đúng vậy, vừa rồi Điền Vũ Vi có nói gì đâu. Điền Trân Trân cứ gọi cô ấy là đồ nhà quê. Cô giáo Hà này thiên vị Điền Trân Trân quá. Vừa nãy Điền Trân Trân còn gọi cô ấy là mẹ. Hai người họ không chừng có quan hệ gì đó. Vợ à, đây chỉ là chút mâu thuẫn nhỏ giữa hai chị em Vi và Trân Trân thôi mà. Em có cần thiết phải làm lớn chuyện trước mặt bao nhiêu phóng viên thế không? Đúng đấy. Lại còn lôi cả cô giáo Hà vào nữa. Người ta làm giáo viên bao nhiêu năm nay, chẳng lẽ trong việc dạy dỗ con cái lại còn thua kém một kẻ suốt ngày bôn ba làm ăn chẳng màng sống chết trong nhà hay sao? Thằng ba, em đừng có xen vào chuyện này nữa. Em nói sai chỗ nào sao? Từ lúc con còn bé đến giờ, bà ấy toàn đẩy hết mọi việc cho ba, còn mình thì chạy ra ngoài trốn cho rảnh nợ. Vớ vẩn. Tôi trốn cho rảnh nợ ư? Bấy nhiêu năm nay nếu không phải tôi bôn ba gây dựng sự nghiệp, tôi lấy tiền đâu ra để nhận nuôi các người, lấy tiền đâu ra để cho các người học trường quý tộc chứ? Nghe người ở trại trẻ mồ côi nói, lúc đó ông Điền vốn không định nhận nuôi ba đứa nó, là vì trại trẻ mồ côi làm ăn thua lỗ. Nếu ông Điền không nhận nuôi chúng, thì chúng chỉ có nước ra đường mà sống thôi. Con nuôi đúng là không bằng con đẻ. Trường quý tộc học phí 2 triệu một năm, lớp bồi dưỡng khoa học tốn cả chục triệu. Nuôi ra được 3 đứa vong ơn bội nghĩa. Chắc chắn là ba muốn chúng con nên người, để sau này chúng con kiếm tiền phụng dưỡng ba, mới cho chúng con đi học trường quý tộc. Mẹ, vì muốn chống lưng cho Điền Vũ Vi mà mẹ lại hạ thấp chúng con trước mặt bao nhiêu phóng viên. Mẹ quá đáng quá rồi đấy. Các anh, sao lại hung dữ với mẹ như vậy? Rõ ràng là lúc nói chuyện với dì Hà, các anh đều nhỏ nhẹ lắm mà. Nói hay lắm. Ý là việc tôi cho các con học trường quý tộc, cho các con được giáo dục cao cấp, con có ý đồ xấu đúng không? Được. Vậy bây giờ tôi sẽ cắt đứt quan hệ với các người. Thư ký Trương, tính toán cho kỹ, ba kẻ vong ơn bội nghĩa này đã tiêu của tôi bao nhiêu tiền trong suốt những năm qua. Tôi muốn bọn chúng phải trả lại cho tôi không thiếu một xu. Mẹ, anh cả và em ba chỉ đang đùa với mẹ thôi mà. Tôi nhớ trước đây tôi đâu có dạy các người đùa kiểu này. Điền Tổng, tính ra rồi, những năm qua, bà đã bỏ ra tổng cộng rất nhiều tiền cho ba người họ.
1 số 0, 2 số 0, 3 số 0. Sổ sách này chắc chắn có vấn đề, sao có thể nhiều đến thế được? Đại ca, anh tính toán giỏi thì anh tính đi. Thôi bớt nói vài câu đi. Chú bà, cô ấy tính chỉ có thiếu chứ không thừa đâu. Mấy năm nay, khi mẹ bỏ ra bao nhiêu tiền cho các con thì các con không thấy nhiều. Giờ đến lúc bảo các con trả tiền, lại thấy nhiều à, đừng có ngẩn ra đó nữa, quét mã đi. Anh cả, chú bà, tôi đã bảo với 2 người rồi, bớt nói vài câu đi. Giờ thì hay rồi, mẹ tìm chúng ta tính sổ đấy. Chuyện này là do 2 người gây ra. Một là 2 người xin lỗi mẹ đi, hoặc là trả luôn phần tiền của tôi đi. Ngoài chuyện tiền nong ra, chẳng lẽ các người quên mất Điền Tổng đã đối xử với các người thế nào suốt những năm qua rồi sao? Ba cái đứa này thế mà đã bắt đầu nghiêng về phía Điền Lộ rồi. Thôi được rồi, vợ à, lần này cứ coi như là lỗi của Trân Trân đi. Đừng vì chút chuyện nhỏ này mà làm ảnh hưởng đến sự hòa thuận của gia đình chúng ta chứ. Ba, anh, sao mọi người đều bênh vực? Đã sai rồi, thì xin lỗi đi. Mẹ thiên vị, mẹ bắt nạt con. Điền Trân Trân, làm sai thì phải xin lỗi. Chẳng phải mẹ đã dạy con như vậy sao? Tại sao Trân Trân phải xin lỗi? Trân Trân đã làm gì sai chứ? Dì đi đi. Trân Trân ngoan nào, xin lỗi em gái đi. Các anh đã mua cho em rất nhiều quà sinh nhật đấy. Chẳng lẽ con không muốn sớm nhìn thấy nó sao? Đúng vậy, Trân Trân, chỉ cần em xin lỗi nói chúng ta sẽ mua cho con thật nhiều quà. Xin lỗi, thế là được rồi chứ gì. Này, Trân Trân, Vivi rất muốn được giống như chị gái, được ba và các anh yêu thương. Vivi à, là con gái của mẹ, là người thừa kế tương lai của tập đoàn Điền Thị, là tiểu thư duy nhất của nhà họ Điền. Con không cần phải lấy lòng bất kỳ ai, chỉ cần là chính mình thôi, con biết chưa? Điền Tổng, thứ ngài cần ở trong này ạ. Cẩn thận. Chị à, nếu không quen đi giày cao gót thì đừng cố quá. Chị đi giày bệt, em cũng vẫn sẽ thích mà. Chuyện tôi mặc gì? Chưa tới lượt một thằng nhóc vắt mũi chưa sạch như cậu bình phẩm đâu. Cô làm gì vậy? Buông thiếu gia nhà chúng tôi ra. Thiếu gia? Vì cậu là người chuyên nghiệp, vậy thì nên nâng cao tác phong nghề nghiệp đi. Cách bắt chuyện kiểu này của cậu chỉ hợp với mấy cô bé thôi. Muốn kiếm tiền từ chị đây thì đổi chiêu khác đi. Cậu trai chuyên nghiệp à? Cô ta coi cậu là trai bao rồi kìa. Này, đứng lại đó, tôi nói cho cô biết, thiếu gia nhà tôi gia tài bạc tỷ đấy. Thú vị thật đấy. Đây là lần đầu tiên tôi bị phụ nữ từ chối đấy. Tôi quên mất là cậu vẫn cần phải thở. Không sao, chỉ là cảm giác lúc nãy suýt chút nữa là chết rồi. Thiếu gia, người phụ nữ mang thai con của ngài đã được tìm thấy. Hơn nữa, cô ta đã sinh cho ngài một cô con gái. Đây, chẳng phải là cô nàng bạo lực lúc nãy sao? Không ngờ cô ta lại là chủ tịch của tập đoàn Điền Thị, Điền Lộ. Cô gái bạo lực gì chứ? Người này là vợ tôi. Này thiếu gia, cậu đổi cách gọi nhanh quá đấy. Này, còn nhớ không? Không biết là ai, lúc trước mặt lão phu nhân đã thề thốt rằng trước hết tôi phải xem nhân phẩm đối phương có xứng làm mẹ của con gái tôi hay không. Hình như còn nói là bỏ mẹ, giữ con. Tôi cũng nghe thấy vậy. Nghe thấy rồi. Cậu cũng nghe thấy à? Các cậu nhớ nhầm rồi. Thiếu gia, chuyện này ấy thực ra nó hơi phức tạp. Hay là cậu xem tiếp phần tài liệu đó đi. Đó là chồng của Điền Lộ. Người ta kết hôn rồi. Thiếu gia, vì cô ấy đã kết hôn rồi thì thôi bỏ đi. Đúng vậy thiếu gia, chuyện cướp vợ người khác, nếu là thời xưa thì chỉ có mấy tên công tử bột mới làm. Đúng thế, lúc đó gọi là tiểu khả ái, là phải bị dìm xuống sông đấy. Còn thời nay thì nó cũng tên là tiểu tam.
sẽ bị lột sạch quần áo ngay giữa phố đấy. Chị gái kia đánh rơi đồ rồi, tôi phải đi trả lại cho chị ấy. Tai của thiếu gia nhà chúng ta không phải bị bệnh rồi chứ? Sao nói gì mà cậu ấy cũng không nghe thấy gì thế? Lão Trương, ông không hiểu đâu, đàn ông khi đã rơi vào lưới tình ấy mà, thì có khả năng miễn dịch với mọi tin tức bên ngoài. Vậy phải làm sao đây? Chúng ta đâu thể để thiếu gia nhà mình đi làm tiểu tam chứ. À đúng rồi, cậu mau đi báo cho lão phu nhân đi, lúc này rồi chỉ có lão phu nhân mới trị được cậu ấy thôi. Mau đi đi chứ. Vâng. Thiếu gia à thiếu gia, không phải tôi cố tình mách lẻo cậu đâu. Đây cũng là vì danh tiếng của cậu thôi. Nếu mà đặt vào thời cổ đại, tôi chính là tay sai trung thành nhất của cậu đấy. Cảm động quá đi, đến tôi còn thấy cảm động thay cho chính mình. Cái gì? Ý cậu là tên trộm đó là một phụ nữ đã có chồng. Đúng vậy, nhưng thiếu gia lại chẳng bận tâm, chỉ mới nhìn cô ta một cái thôi đã bị mê hoặc rồi. Đúng là một cô nàng lẳng lơ mà. E là từ 6 năm trước, cô ta đã nhắm đến cháu đích tôn của tôi rồi. Cứ chần chừ mãi không chịu xuất hiện. Chẳng qua là đợi đứa nhỏ lớn lên để được mẹ quý nhờ con, gả vào cố gia chúng tôi. Lão phu nhân nói rất đúng ạ. Cái cô nàng đó làm sao đấu lại được với một lão hồ ly như người chứ ạ? Ý còn là gừng càng già càng cay. Hay là bây giờ chúng ta qua đó ngay, lại cho cô ta một bài học đi ạ. Dù sao đi nữa, người phụ nữ đó vẫn là mẹ của chắc gái ta. Chẳng lẽ lại nói xấu mẹ nó ngay trước mặt đứa trẻ sao? Con về trước đi, chuyện này để ta suy nghĩ thêm. Phải rồi, Trân Trân, chúc mừng sinh nhật em. Còn cái này là quà các anh tặng em đó. Nào. Em cảm ơn các anh ạ. Các anh vẫn chưa từng tặng quà cho Vivi bao giờ. Bảo bối à, lát nữa mẹ sẽ mua cho con cả một trung tâm thương mại. Con cứ đến đó, thích gì thì lấy cái đó, coi như là quà mẹ tặng con được không? Oa, con cảm ơn mẹ. Đây đều là những gì vậy ạ? Trân Trân à, cái này nè, là sách nhập môn y học mà anh cả đã cất công chọn lựa cho em. Sau khi em đọc xong chắc chắn sẽ học hỏi được rất nhiều điều bổ ích nào. Còn cái này là bản nhạc mà anh hai đã dành 3 năm để sáng tác cho em. Sau khi em đàn hát xong, chắc chắn sẽ trở thành ngôi sao âm nhạc của trường đấy. Đây là của anh ba, đôi găng tay anh đeo lần thắng giải quyền Anh vừa rồi. Đợi anh ba dạy em đấm bốc, sẽ chẳng ai dám bắt nạt em nữa. 3 món quà này là quà sinh nhật các anh tặng Trân Trân. Thật là thiết thực quá đi. Quà cáp quan trọng gì đắt rẻ, quan trọng là nó có ý nghĩa. Các anh ơi, còn món quà nào khác không ạ? Không có đâu nhé. Không phải này, các anh làm anh kiểu gì thế hả? Tặng mấy thứ đồ rẻ tiền, vớ vẩn này, làm quà sinh nhật cho em gái ư? Trân Trân, con không sao chứ? May mà không làm hỏng. Đây đều là quà các anh tặng em. Dù chị có nổi giận thì vẫn sẽ trân trọng chúng thật tốt. Chị nói dối. Kiếp trước, sau khi nhận được những món quà này, chị liền quay lưng vứt thẳng vào thùng rác. Nó nói với các anh rằng là do em vứt. Trân Trân đừng khóc mà. Trân Trân, Điền Vũ Vi, đứa trẻ hư đốn như mày, cả đời này cũng không xứng đáng nhận quà của chúng tao. Đứa con nuôi này của mình thật sự quá tệ hại rồi. Trân Trân à, con thực sự sẽ trân trọng món quà này sao? Chẳng phải là lấy danh nghĩa trân trọng để lén lút vứt đi sao? Con không có. Mẹ à, sao mẹ có thể nghĩ về con như vậy chứ? Lúc đó chị còn nói đôi găng tay đấm bốc anh ba tặng là thứ ghê tởm nhất. Nhưng đây là đôi găng tay mà anh ba đã đeo khi giành chức vô địch đấy. Nếu con thích đến thế thì đeo nó vào đi. Thôi chết đi được, mang ra xa chút đi. Đây là mùi băng phiến.
Sao tôi không nhớ là trong này có bỏ băng phiến nhỉ? Anh ba, chắc chắn là Điền Vũ Vi đã bỏ vào rồi. Em ấy ghen tị vì mọi người đối xử tốt với em, nên muốn lúc anh đấu quyền anh sẽ cố tình bị thương. Em nói đi, có phải em làm không? Em bỏ băng phiến chỉ là để găng tay của anh ba không bị mốc thôi. Sao con lại chắc chắn? Vi để thứ này vào là vì muốn tốt cho anh ba sao? Anh ba, dù sao thì đôi găng tay đấm bốc này cũng đã bị Điền Vũ Vi làm hỏng rồi. Anh vứt nó đi cho rồi. Để lát nữa em lấy tiền tiêu vặt mua cái mới cho anh coi như quà đáp lễ. Anh ba, hay là bây giờ anh tặng em túi xách Chanel được không? Trân Trân à, Vi bỏ băng phiến vào trong găng tay đấm bốc là vì muốn tốt cho anh đấy, để ngăn găng tay bị mục thôi. Làm vậy sẽ giúp găng tay dùng được lâu hơn. Trân, có vẻ như mấy cuốn sách anh tặng em chẳng đọc cuốn nào cả. Ngay cả công dụng của băng phiến mà em cũng không biết. Băng phiến được chiết xuất từ cây long não, có mùi là chuyện bình thường, và lại còn chống mục rất tốt. Hèn gì từ khi Vi về nhà, găng tay đấm bốc của mình không bao giờ bị hỏng nữa. Hóa ra là do con bé để băng phiến vào đó mà. Cuối cùng thì anh ba cũng cười với mình. Nhưng mà tại sao mình lại chẳng thấy vui chút nào nhỉ? Sách của anh cả, bản nhạc của anh hai. Nếu mình nói với họ rằng mình cũng đang cẩn thận bảo vệ chúng, liệu họ có cười với mình không? Thôi bỏ đi, tốt nhất là đừng nói thì hơn. Họ đều không thích mình. Vi vẫn là quá ngoan rồi. Làm việc tốt thì phải để người ta biết chứ. Anh cả, anh hai, hai người chưa từng nghĩ sao thời tiết Hải Thành ẩm ướt như vậy mà sách vở và bản nhạc của hai người lại được bảo quản tốt đến thế. Đó là gì? Mỗi lần vào lúc giữa trưa nắng gắt nhất, Vi đều giúp hai người mang ra phơi nắng. Đó là gì? Mỗi lần vào lúc giữa trưa nắng gắt nhất, Vi đều giúp hai người mang ra phơi nắng. Lạ nhỉ, sao trang giấy này của mình lại ấm thế nhỉ? Bản nhạc này của mình sao lại có mùi của ánh mặt trời vậy? Đứng lại đó. Anh hỏi em, có phải em đã vào thư phòng của anh không? Đại ca, em chỉ là cái gì? Anh đã nói với em bao nhiêu lần rồi, không được phép vào thư phòng của anh. Em có biết những y thư và bản nhạc trong căn phòng này quan trọng với anh và đại ca thế nào không? Nếu em làm hỏng chúng, em có gánh nổi không? Anh nói cho em biết, nếu còn để anh phát hiện em bước vào thư phòng của anh thì em cút khỏi cái nhà này ngay cho anh. Mình thật ngốc. Sao mình lại không nhận ra bản nhạc đã bị ánh mặt trời làm bạc? Vậy mà còn mắng Vi. Vi à, là anh cả sai rồi. Tha lỗi cho anh cả được không? Anh hai cũng xin lỗi em. Anh hai hứa sinh nhật mỗi năm của em, anh đều sẽ tặng em một bản nhạc hoàn toàn mới. Nào, em gái, bức tượng cúc của anh ba, em thích cái nào? Cứ tự nhiên chọn đi. Nào, cho anh ba ôm cái nào? Anh cả, anh hai, anh ba, sao các anh cũng thay đổi rồi? Anh cả, anh hai, anh ba, các anh không cần tặng quà cho em đâu. Trước đây em làm những chuyện đó chỉ là để lấy lòng các anh thôi. Nhưng mẹ đã nói rồi, em không cần phải lấy lòng bất kỳ ai cả. Vi biết các anh không thích Vi, cho nên sau này Vi sẽ tránh xa các anh ra, không làm phiền các anh nữa. Đồ nhà quê thật khờ, vậy mà lại chủ động vạch rõ giới hạn với ba người anh. Thế thì tốt quá, sau này họ sẽ chỉ yêu thương một mình thôi. Các anh ơi, không sao đâu, em vẫn là em gái của các anh mà. Đại ca, sau này anh làm bác sĩ, em sẽ làm trợ lý cho anh, cùng anh thực hiện các ca phẫu thuật. Em á, Điền Trân, học y ấy là cần phải tích lũy kiến thức rất nhiều. Đến sách anh tặng cho em còn chẳng thèm đọc thì làm bác sĩ kiểu gì? Làm bác sĩ thú y còn không xứng. Nhị ca, sau này anh làm nhạc sĩ, em sẽ viết lời cho anh. Em coi bản nhạc như giấy vụn ấy, em không xứng đáng học nhạc. Anh ba, mỗi trận đấu sau này của anh, em đều sẽ đến xem, cổ vũ cho anh được không? Chẳng phải em chê găng tay của anh bẩn sao? Làm nũng sao lại không có tác dụng với các anh thế nhỉ? À đúng rồi, mình có thể dùng khổ nhục kế. Các anh không thương em nữa rồi. Trân không thèm tổ chức sinh nhật nữa.
Trân Trân, con không sao chứ? Hình như chảy máu rồi. Chảy máu rồi. Ba ơi, mẹ ơi, trên mặt con có vết thương không? Mẹ, giống hệt kiếp trước. Mỗi khi chị ta cảm thấy ấm ức, lại gọi người dì xinh đẹp kia là mẹ. Cuối cùng cũng lộ cái đuôi cáo ra rồi. Sao Trân Trân lại gọi cô Hà là mẹ nhỉ? Mà còn gọi thân thiết thế nữa. Trước đây đã có lời đồn rồi, nói Trân Trân là con gái riêng của Dương Tinh. Chẳng lẽ người họ Hà kia là tiểu tam của Dương Tinh sao? Hà Giai Giai, cô không định giải thích một chút sao? Tại sao Điền Trân Trân lại gọi cô là mẹ? Vợ à, em đừng hiểu lầm. Việc Trân Trân gọi cô Hà là mẹ hoàn toàn là vì em bận rộn công việc, lơ là việc chăm sóc con bé, cho nên con bé mới quá dựa dẫm vào cô Hà thôi, nên mới gọi là mẹ đấy. Trân Trân thích cô Hà nhất mà. Điền tổng, cô trăm công nghìn việc, tôi biết cô rất bận. Nhưng với tư cách là một người mẹ, con gái bị thương rồi, chẳng lẽ cô không nên đưa con bé đến bệnh viện sao? Còn so đo mấy chuyện nhỏ nhặt này làm gì nữa? Cô Hà ơi, đầu Trân Trân đau quá, cô mau đưa Trân Trân đến bệnh viện đi. Trân Trân ngoan nào, cô Hà đưa con đi bệnh viện ngay đây. Đi thôi. Điền Lộ này, thái độ đối với Trân Trân có gì đó không ổn. Này, chẳng lẽ là tìm được con gái ruột rồi, nên muốn đuổi đứa con nuôi này đi. Nếu Điền Lộ thực sự đuổi Trân Trân đi, chắc chắn sẽ gây ra ảnh hưởng tiêu cực cho tập đoàn Điền Thị. Đến lúc đó, số cổ phần trong tay chúng ta đều sẽ bị mất giá đấy. Thế thì không được. Lộ Lộ à, Trân Trân là đứa trẻ do chính tay cô nuôi lớn từ nhỏ, nuôi con chó con mèo còn có tình cảm mà. Cô không được đuổi đứa bé đi đâu đấy. Đúng vậy đó Điền Lộ, gia sản nhà cô lớn như vậy, chẳng lẽ lại thiếu tiền nuôi một đứa trẻ sao? Mấy cô dì chú bác này đều là lũ ma cà rồng. Kiếp trước, khi mẹ đi công tác ở nước ngoài, công ty gặp vấn đề về vốn, chính là do bọn họ giở trò sau lưng. Hèn gì khi mình nói muốn ra nước ngoài bàn chuyện làm ăn, đám người này lại đồng loạt ủng hộ mình đi. Đúng thế, nuôi con chó con mèo, còn biết trong nhà giữ cửa nữa là. Chỉ tiếc là có những kẻ lòng lang dạ sói, nuôi không bao giờ biết ơn. Này, vừa rồi các người nói gia thế lớn, sự nghiệp to, vậy thì tất cả mọi người ở đây chắc hẳn đều nuôi nổi một đứa trẻ chứ nhỉ? Đã nhân từ như vậy, thì chi bằng Điền Trân Trân, các người nhận nuôi đi. Sao thế? Là đối tác và cổ đông của tập đoàn nhà họ Điền tôi mà ngay cả một đứa trẻ cũng không nuôi nổi sao? Xem ra các người cũng không xứng để dính líu đến tập đoàn nhà họ Điền với tôi. Vậy kể từ hôm nay, tôi sẽ chấm dứt hợp tác với các người, thu hồi lại cổ phần. Này, Lộ Lộ à, chúng ta là người thân ruột thịt của cháu đấy. Đúng vậy, xét về vai vế, cháu còn phải gọi ta một tiếng dì Tư đấy. Đừng có dở giọng bề trên với tôi. Những chuyện các người làm sau lưng tôi, các người tưởng tôi không biết sao? Nếu không muốn vào tù, thì ngoan ngoãn rút vốn đi. À thiếu gia, Điền tổng này đúng là nữ tổng tài nổi tiếng có khác. Cái cách cô ấy đáp trả cũng lợi hại thật đấy. Đó là do bọn họ đáng đời, ai bảo họ dám tính kế gì ấy chứ. Ánh mắt đó của cậu là sao? Cậu nghĩ là tôi không kiểm soát nổi kiểu phụ nữ đó sao? Chuyện này đâu phải do tôi nói đâu. Đó là do chính cậu nói đấy nhé. Đừng có mà coi thường người khác. Thiếu gia đây đã đọc không ít bí kíp yêu đương đâu. Chà. Mẹ à, mẹ đừng làm loạn nữa. Mọi người khuyên cũng là vì tốt cho mẹ thôi. Mẹ cũng đâu thể cứ thế cô độc cả đời được. Đúng là có những người, chuyện không xảy ra với bản thân mình thì nói nhe nhẹ tựa lông hồng. Điền Sâm, con đã trưởng thành rồi. Nếu vợ con ngoại tình, lại còn sinh một đứa con bắt con phải nuôi, con có chấp nhận không? Mẹ à, con thừa nhận Trân Trân được nuông chiều quá mức, nhưng mẹ cũng không thể nói nó là đứa trẻ hư được. Mẹ, có phải mẹ lại bị gã thám tử lần trước lừa rồi không? Đúng vậy đó vợ à. Gã thám tử đó rốt cuộc đã cho em uống bùa mê thuốc lú gì vậy? Chúng ta bên nhau bao nhiêu năm nay rồi, em chẳng tin anh gì cả. Mẹ à, làm gì cũng phải có bằng chứng chứ. Mẹ bảo ba con ngoại tình thế bằng chứng đâu? Ở đây này, để con cho mọi người xem. Cái USB của con đâu rồi?
chắn là tôi làm rơi USB ở đó rồi. Điền Lộ, cậu thật sự quá đáng lắm rồi đấy. Lần trước ở trường em bôi nhọ anh, giờ đây lại còn trước mặt bao nhiêu người thân bạn bè vu khống anh. Đúng, tôi thừa nhận mình vô năng, không kiếm tiền giỏi bằng cô. Cô có thể chê bai tôi, có thể đánh tôi, có thể mắng tôi, nhưng cô không được phép vu khống tấm chân tình của tôi dành cho cô. Lời anh Dương nói đây quả thực khiến người nghe phải rơi lệ, người nghe phải đau lòng đấy. Thật sự khiến tôi rất tò mò. Ốc cuộc trong chiếc USB này có gì? Để ông điền. Có bằng chứng xác thực. Ông ngoại tình. Hóa ra có USB thật à? Hôm nay có trò hay để xem rồi. Mày chính là thám tử đã dụ dỗ vợ tao, định dùng cái USB để phá hoại gia đình tao à? Nằm mơ đi. Đưa đây, chị ơi, bắt lấy. Vì để chú cho cháu nghe bài này. Nghe hay không? Anh yêu à, đây là phòng tân hôn của anh với vợ anh đấy. Chúng ta ở đây. Anh không sợ cô ấy phát hiện sao? Người đàn bà đó à? Trong đầu chỉ toàn là công việc, sao mà phát hiện được? Hơn nữa, như thế này chẳng phải càng kích thích hơn sao? Đến lúc cô ta giao quyền thừa kế công ty cho Trân Trân nhà mình, anh sẽ tìm cách loại bỏ cô ta. Sau đó em sẽ là bà Dương. Anh còn gì để nói nữa không? Dương Tinh, nếu ba người các người nghi ngờ tính xác thực của video này, thì tôi đây vẫn còn tất cả hồ sơ thuê phòng của bọn họ. Các người có thể kiểm tra lại. Chúng ta ly hôn đi. Chỉ cần anh dắt Điền Trân Trân ra đi với hai bàn tay trắng, thì số tiền anh đã bỏ ra cho hai mẹ con cô ta suốt những năm qua, tôi có thể bỏ qua chuyện này mà. Không được. Mẹ à, chúng con sắp bước chân vào xã hội rồi. Mẹ ly hôn với ba thì người ngoài sẽ nhìn chúng con thế nào đây? Cho dù ba có ngoại tình thì cũng là vì bình thường mẹ quá áp đặt rồi. Đúng đấy à. Đừng nói là ba đôi khi không chịu nổi, ngay cả chúng con đôi khi ở bên mẹ, chúng con cũng cảm thấy sống cùng với mẹ thật ngột ngạt đến mức không thở nổi. Không ngờ rằng tôi bất chấp những lời đàm tiếu, kiên quyết nhận nuôi và dạy dỗ các con nên người. Vậy mà các con lại cảm thấy sống cùng tôi lại ngột ngạt đến mức không thở nổi. Đúng là lũ trẻ vô ơn. Nếu mẹ không mạnh mẽ thì làm sao gánh vác được cả công ty, làm sao cho các con cuộc sống giàu sang. Mẹ hãy nghĩ thoáng ra đi. Nhà mình là gia tộc danh giá, ly hôn là chuyện khó coi lắm. Mẹ hà tất phải làm ầm ĩ lên để bản thân phải khó xử chứ. Kẻ ngoại tình thì chẳng thấy xấu hổ, người bị hại lại phải thấy xấu hổ. Điền Sâm, bấy nhiêu năm con ăn học đều đổ sông đổ biển cả rồi sao? Không phải đâu mẹ, con không có ý đó. Con chỉ mong mẹ có thể nhắm một mắt mở một mắt, cho chuyện này qua đi. Đúng vậy đó mẹ. Mẹ với ba con tuy tình cảm có vấn đề, nhưng Trân Trân vô tội mà. Con bé còn nhỏ như vậy, chuyện này thì liên quan gì đến nó? Trân Trân và ba ra đi với hai bàn tay trắng thì môi trường sống của nó chắc chắn sẽ sa sút trầm trọng. Trân Trân vốn được nuông chiều từ bé không chịu nổi khổ đâu. Chẳng phải mẹ đang dồn họ vào đường cùng sao? Các người không được bắt nạt mẹ. Nhóc con, tránh ra chỗ khác chơi đi. Chuyện người lớn đừng xen vào. Nói đi nói lại thì nếu không phải vì nhóc quay về thì nhà này đâu có nhiều chuyện như vậy. Kể không nên bước chân vào cái nhà này. Không phải Vi mà là các người. Còn nói tôi bức tử Dương Tinh và Điền Trân Trân. Một gã đàn ông ngoại tình, một đứa con hoang, đó là bọn họ đáng đời. Tại sao tôi phải nhẫn nhịn cục tức này chứ? Chẳng lẽ tôi đáng bị cắm sừng sao? Ba chỉ làm điều mà tất cả đàn ông đều sẽ làm thôi mà. Nếu nói như con, vậy thì chuyện này tất cả phụ nữ cũng có thể làm được rồi. Cô có ý gì hả? Cô cũng ngoại tình rồi. Thiếu gia, cơ hội đến rồi. Nếu lát nữa Điền tổng tự thú đứa bé không phải của Dương Tinh thì cậu có thể trực tiếp đứng ra làm người đổ vỏ rồi. Nếu cậu không biết người đổ vỏ là gì thì ngậm miệng lại cho tôi. Vi, đi ra vườn nhỏ chơi với chú nhé. Có được không nào? Lại đây. Không à, con muốn ở đây bảo vệ mẹ. Vi ngoan nào. Con ra ngoài chơi với chú phục vụ trước đi. Lát nữa mẹ sẽ tìm con. Phục vụ ư? Dù sao thì tôi cũng là ông chủ của tập đoàn Cố Thị đấy. Dưới một người
mà trên vạn người. Mẹ ơi, ngoan, nghe lời mẹ đi. Mẹ hứa với con, không ai có thể bắt nạt mẹ được đâu. Đi đi. Mẹ, bọn con vừa bàn bạc với nhau rồi. Nếu mẹ cứ khăng khăng đòi ly hôn với ba, bắt ba và Trân Trân phải ra đi tay trắng, thì bọn con sẽ từ mặt mẹ. Các con thực sự nghĩ vậy sao? Em cứ yên tâm đi. Mẹ đã dành bao nhiêu tâm huyết cho ba anh em mình. Chắc chắn mẹ không nỡ cắt đứt quan hệ với chúng ta. Nói đúng lắm. Năm xưa bà ấy nhận nuôi chúng ta, chẳng qua cũng chỉ là để phòng hờ trường hợp không sinh được con trai thì bắt chúng con phải phụng dưỡng. Đúng. Nếu mẹ còn tiếp tục làm loạn, chúng con sẽ cắt đứt quan hệ mẹ con với mẹ. Được thôi. Nói lời phải giữ lấy lời. Vậy thì hôm nay đúng là song hỷ lâm môn rồi. Thư ký Trương, chọn thảo đơn ly hôn đi và thỏa thuận cắt đứt quan hệ. Gọi người mang đến đây ngay. Vâng, thưa Điền Tổng. Mẹ không đùa đấy chứ. Con nhìn mẹ giống đang đùa lắm sao? Mẹ, chỉ vì một đứa con gái ruột mà mẹ muốn đoạn tuyệt quan hệ với chúng con sao? Đừng có chuyện gì cũng đổ lên đầu Vi Vi. Cũng đừng lôi chuyện ruột thịt ra nói với ta. Lũ con trai phế vật các người, ta nuôi không nổi nữa rồi. Các người không xứng làm con trai ta. Được. Mẹ đừng có hối hận đấy. Mẹ đừng có hối hận đấy. Nếu sau này mẹ bị người ta bắt nạt thì xem ai đứng ra bên vực mẹ. Đúng đấy mẹ ạ. Mẹ xem trên mạng bây giờ, những người không có con trai, có ai có kết cục tốt đẹp đâu. Nếu sau này mẹ già đi, không có ai phụng dưỡng, lo hậu sự thì phải làm sao? Mẹ thấy nói cũng rất có lý. Bây giờ mẹ nên tiết kiệm chút tiền cho bản thân thôi. Thư ký Trương, khóa thẻ của 4 người bọn họ đi. Đã không phải người nhà họ Điền của tôi thì không được tiêu một xu nào của nhà họ Điền. Vâng, thưa Điền Tổng. Được. Cái này, mẹ. Mẹ à, mẹ có quá keo kiệt rồi không? Mẹ có biết là con đang thực hiện một dự án nghiên cứu thuốc rất quan trọng không? Mẹ khóa thẻ của con lại thì mọi nỗ lực trước giờ của con đều đổ sông đổ biển hết rồi. Mẹ có biết không? Chỉ vì hành động này của mẹ mà bao nhiêu bệnh nhân vô tội đều đã mất mạng rồi. Phải đấy. Những người đó quả thực rất vô tội. Mẹ biết là tốt rồi. Mau khôi phục thẻ cho con đi. Thư ký Trương, gọi người ngay. Mua lại tất cả dự án nghiên cứu dược phẩm của Điền Sâm. Tìm đội ngũ chuyên nghiệp hơn để tiếp tục nghiên cứu. Vâng, thưa Điền Tổng. Được. Rất tốt. Coi như mẹ giỏi. Đừng có mà hối hận đấy. Khoan đã. Từng người một lên ký đi. Anh lên trước đi. Mẹ quá đáng lắm rồi đấy. Con với thằng ba, một người là thiên tài âm nhạc tương lai, một người là nhà vô địch quyền Anh tương lai. Chúng con đều là nhân tài làm rạng danh đất nước. Giờ mẹ khóa thẻ của chúng con chẳng khác nào đang vùi dập những nhân tài làm rạng danh đất nước cơ đấy. Sao các người lại có mặt mũi tự xưng là nhân tài chứ? Anh đúng là đã soạn không ít nhạc, nhưng chẳng có công ty âm nhạc nào dám nhận anh cả. Là tôi đã đánh tiếng với các công ty khác, họ mới chịu mua lại bản nhạc của anh đấy. Sao có thể chứ? Không thể nào. Con không tin, mẹ lừa con. Mẹ, sao mẹ có thể đối xử với anh hai như vậy chứ? Đừng gọi ta là mẹ. Ta, Điền Lộ, không có đứa con trai phế vật như anh. Con phế vật ư? Những tấm huy chương con giành được từ các giải đấu quyền Anh đã phủ kín cả bức tường rồi. Mày tưởng mày đánh đấm giỏi lắm sao? Mày tưởng mày giỏi giành chức vô địch lắm à? Tất cả những trận chung kết mày từng tham gia tao đều là người bỏ vốn đầu tư. Người ta là nể mặt tao nên mới để mày thắng đấy. Những chiếc cúp của con đều là đồ giả sao? Chỉ có chút sức lực đó thôi à? Đến cái bàn còn chẳng đấm cho nhúc nhích nổi, còn đòi làm quán quân quyền Anh. Đúng là trò cười. Nói vậy là mấy cái cúp trên tường kia toàn là giả an ủi cả sao? Con ghét mẹ. Vợ ơi! Thư ký Trương này, ở đây có con ruồi, cứ vò ve suốt. Ồn ào quá đi mất. Đuổi nó ra ngoài cho tôi. Vâng. Bảo vệ.
Vợ ơi, em nghe anh giải thích đi. Vợ ơi, này, đợi đã. Vợ ơi. Em đổi ý rồi đúng không? Suýt chút nữa thì quên mất việc chính. Không, tôi không nhấn. Tôi không nhấn đâu. Ném hắn ra ngoài cho tôi, Điền Lộ. Cô là đồ đàn bà độc ác. Vivi, đừng tìm nữa. Con bé không có ở đây. Con gái tôi đâu? Chị gái à, con gái chị đang trong tay tôi đấy. Thái độ của chị ổn chứ? Cậu muốn làm gì? Muốn tiền đúng không? Số tiền này cho cậu hết. Nếu vẫn chưa đủ, tôi sẽ bảo người chuyển thêm cho cậu. Chị gái à, tôi không cần tiền. Tôi muốn chị. Đồ lưu manh. Chị à, đừng căng thẳng thế. Đi theo tôi đi, đảm bảo chị sẽ không hối hận đâu. Chị à, đừng phí công vô ích nữa. Chiếc xe này tôi đã độ lại rồi. Đã tăng cường thiết bị gây nhiễu tín hiệu. Tốt nhất là anh hãy đảm bảo con gái tôi không sao. Nếu con bé mất một sợi tóc, tôi sẽ lấy mạng cậu. Chị à, ngay từ cái nhìn đầu tiên khi gặp chị, mạng sống của em đã là của chị rồi. Đàn ông dù chết vẫn là thiếu niên. Em có thể vì chị mà vào sinh ra tử. Đồ thần kinh. Lạ thật. Tại sao mình lại cảm thấy gã đàn ông này không hề xấu xa nhỉ? Chị ơi, chị đỏ mặt rồi kìa. Không ngờ chị ở độ tuổi này rồi mà vẫn thích kiểu tấn công trực diện nhỉ? Dẻo miệng. Cút đi. Vâng. Đây chẳng phải là bệnh viện nơi tôi sinh con 6 năm trước sao? Cậu đưa tôi đến đây làm gì? Chẳng lẽ Vivi xảy ra chuyện gì rồi? Mẹ ơi! Con không sao chứ ạ? Có người xấu nào bắt nạt con không? Mẹ ơi! Con không sao đâu. Chú Chi đã mua cho con rất nhiều đồ ăn ngon. Còn mua cho con nhiều đồ chơi nữa. Chú ấy còn giúp con kiểm tra sức khỏe nữa ạ. Cậu dám lấy máu con gái tôi sao? Rốt cuộc cậu có mục đích gì? Điền tổng, cô xem cái này đi, cô sẽ hiểu thôi. Cố Hoán Chi là cha ruột của Điền Vũ Vi. Trừ khi lúc chị làm thụ tinh ống nghiệm, bệnh viện đã nhầm lẫn người hiến tặng. Ý cô là Vivi là con của tôi và người đàn ông khác sao? Đi điều tra ngay đi. Vụ tai nạn y tế cách đây 6 năm là sao? Rốt cuộc là người phụ nữ nào đã mang thai con của tôi? Anh chính là người đàn ông ở bệnh viện lúc trước. Trên đời này làm gì có chuyện trùng hợp đến thế? Mẹ ơi, cha ruột nghĩa là gì ạ? Có phải con có 2 người cha không? Không phải đâu Vivi, con chỉ có một người cha thôi. Không phải chuyện của 6 năm trước. Anh cũng có trách nhiệm đấy. Anh mau giải thích với con bé đi. Cô nói xem, bắt tôi phải đi giải thích với một đứa bé 6 tuổi sao? Anh là đàn ông mà đến một câu cũng không dám nói à? Anh có phải đàn ông không đấy? Tôi có phải đàn ông không á? Chẳng phải cô đã sinh con cho tôi rồi sao? Anh chán sống phải không? Vivi, con cười cái gì thế? Vivi vui lắm. Mẹ đáng yêu quá. Trước đây mẹ lúc nào cũng bận rộn, lại còn rất nghiêm khắc, hay cau mày lắm. Vivi không muốn thấy mẹ vất vả như vậy. Vivi hy vọng mẹ mỗi ngày đều giống như bây giờ. Thật đáng yêu. Ôi con gái cưng của mẹ yêu con quá. Mẹ ơi, tuy con không biết cha ruột nghĩa là gì, nhưng mà chỉ cần là người có thể khiến mẹ vui vẻ hạnh phúc, con chỉ muốn người đấy làm ba thôi. Thiếu gia, có lẽ anh sắp được chính thức rồi đấy. Không phải, ý cậu là sao? Chính thức là thế nào? Tôi vốn dĩ đã là chính cung rồi. Xin lỗi con nhé, bảo bối. Mẹ không thể để chú ấy làm ba của con được. Tại sao hả mẹ?
Mẹ không thích chú đẹp trai này sao? Mặc dù Cố Hoán Chi là ba ruột của Vivi, nhưng dù sao cậu ta cũng chỉ là một gã công tử bột, thì làm sao có thể là một người cha tốt được chứ? Bởi vì nửa đời còn lại của mẹ chỉ muốn ở bên cạnh cô con gái bé bỏng của mẹ thôi. Điền tổng, cô còn trẻ thế này, cho dù không ưng ý thiếu gia nhà tôi thì cô cũng đâu thể sống thủ tiết như vậy được. Câm miệng. Cô chắc chắn chứ? Được, tôi tôn trọng quyết định của cô. Này thiếu gia, đợi tôi với. Thiếu gia, tại sao nhìn dáng vẻ thất vọng của cậu ấy mà mình lại thấy đau lòng nhỉ? Vì mẹ yêu chú ấy mà. Vivi, con đang nói chuyện với mẹ sao? Đúng vậy ạ. Có phải vừa rồi mẹ đang thầm nghĩ là đau lòng không? Vivi, con cũng nghe được tiếng lòng của mẹ sao? Lân ạ. Thì ra mẹ luôn nghe thấy tiếng lòng của con. Hèn gì, mẹ luôn biết con muốn làm gì. Đúng vậy. À mà này, tại sao vừa nãy con lại nói mẹ yêu chú ấy? Là chú ấy đó ạ. Con thấy các cô chú hay xem phim ngắn, tổng tài trong phim ngắn, mỗi lần thấy người mình yêu rời đi đều không kìm được mà ôm lấy ngực trái, rồi nói là đau lòng. Kết quả cuối cùng chính là anh ta đã yêu đối phương rồi, con còn chưa biết đâu đấy. Đúng là con bé láo lĩnh, học đòi ra dáng phết nhỉ. Thế thì sau này mẹ sẽ đầu tư cho con, để con làm nữ chính nhé, được không? Dạ được ạ. Vậy đến lúc đó con muốn đóng vai kiểu có bàn tay vàng ấy, chỉ cần vung tay một cái là có thể biến ra cho mẹ một đống đàn ông tốt. Ôi chao, cô bé này thật là hiếu thảo quá đi. Nếu con gái tôi mà tìm cho tôi nhiều đàn ông, biết đâu bệnh của tôi lại khỏi rồi. Mẹ nhìn xem, đến cả bà cũng khen con hiếu thảo đấy. Đúng rồi, con hiếu thảo đến mức mẹ cảm động phát khóc đây. Bảo bối, hôm nay con có vui không? Vui ạ. Chỉ cần được ở bên mẹ, con đi đâu cũng thấy vui. Mẹ, vợ à, đừng gọi tôi là mẹ. Con đã cắt đứt quan hệ mẹ con với hai người rồi. Hơn nữa, phiền hai người rời khỏi nhà tôi ngay. Chuyện ban ngày là do chúng con đốc đồng quá. Mẹ à, bên ngoài lạnh lắm, vào nhà rồi nói chuyện đi mẹ. Đúng đó mẹ. Chúng con đứng đây nãy giờ rồi. Thời tiết này lạnh thật đấy, chúng con sắp cảm lạnh cả rồi. Vợ ơi, chúng ta về nhà thôi. Trời lạnh thế này, cả nhà chúng ta mà bị cảm lạnh thì một mình em sao mà chăm sóc Sủy được. Phải đấy, các người nhắc tôi mới nhớ, con gái cưng của tôi sợ lạnh nhất, không thể ở ngoài này lâu được phải không nào? Bảo vệ, trước cửa nhà tôi xuất hiện một đám người lạ. Đâu đuổi hết bọn chúng đi cho tôi. Buông ra. Sau này đừng để những người lạ mặt này xuất hiện trước cửa nhà tôi nữa. Vâng, thưa Điền tổng, lần này là do chúng tôi sơ suất. Sau này tình trạng như vậy sẽ không xảy ra nữa. Đuổi họ đi. Mẹ. Điền Lộ, bà nhẫn tâm đến thế sao? Chẳng lẽ không sợ bị báo ứng à? Có bị báo ứng hay không tôi không biết, nhưng tôi biết đợi đến khi các người trở nên nghèo khó, ngày nào cũng chẳng có lấy một ngày yên ổn. Buông ra, buông ra. Đến lượt anh rồi, này. Đợi đã. Vợ à, em bình tĩnh lại đã, chúng ta nói chuyện tử tế đi. Chúng nó là con nuôi, em có thể nói không cần là không cần nữa, nhưng hai chúng ta đã là vợ chồng bao nhiêu năm nay rồi mà. Đối với anh chắc chắn em vẫn còn tình cảm chứ, đúng không? Anh nói cũng phải. Vợ à, anh biết ngay mà, vợ chồng mình bao nhiêu năm nay đầu giường cãi nhau cuối giường làm hòa thôi. Điền Lộ, cô mất trí rồi à? Cô muốn tôi chết à? Xin lỗi nhé, tôi chỉ thấy anh là rác rưởi, nên phải được phân loại cùng với thùng rác thôi. Không nghe thấy lời Điền tổng nói sao? Dọn đống rác này cùng với cái thùng rác này đi cho tôi. Đừng ở đây làm chướng mắt Điền tổng. Vâng. Này, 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 các người làm gì vậy? Buông tôi ra. Đồ rác rưởi. Điền Lộ, cô làm vợ kiểu gì thế hả? Anh có tư cách gì mà dạy đời tôi? Tôi nuôi cái loại đàn ông hèn mọn như anh bao lâu nay?
Anh không những ngoại tình, mà còn tráo đổi con gái ruột của tôi, bắt tôi phải nuôi con của anh. Anh tưởng tôi khờ à? Đi chết đi. Thành thật chút đi, áp giải đi. Mẹ ơi! Người trong chiếc xe đó trông quen quá. Không phải. Cậu trốn cái gì mà trốn, còn không mau kéo cửa kính xe lên đi. Thiếu gia, tôi không dám đâu. Điền tổng vừa nãy đáng sợ quá. Đồ phế vật, có còn muốn tiền thưởng cuối năm nữa không hả? Nhanh lên. Muốn ạ? Nhưng mà tôi cần giữ mạng hơn. Thiếu gia ạ. Cậu đừng làm khó, chúng tôi là cấp dưới nữa. Cậu là sếp mà. Cậu nên làm gương đi chứ. Hạ cửa kính xuống trước đi. Bớt nói nhảm đi, lái xe nhanh lên. Nhanh lên. Mẹ không đeo kính, không nhìn rõ bên trong là ai. Chắc là hàng xóm thôi. Đi thôi, chúng ta về nhà. Giáo sư, thầy cho em xin một phút thôi ạ. Đây là bài luận văn về sắp xếp dược phẩm mà em mới nghiên cứu xong. Nó chắc chắn sẽ giúp ích cho thí nghiệm của chúng ta. Thầy xem qua một chút thôi cũng được à? Giáo sư, em biết là từ trước đến nay thầy luôn công nhận năng lực của em. Không phải. Giáo sư, ý ông là sao? Chẳng lẽ chỉ vì hiện tại tôi không đưa nổi kinh phí nghiên cứu cho ông mà ông định đá tôi ra khỏi cuộc chơi sao? Ông đúng là loại qua cầu rút ván, tôi sẽ đi kiện ông. Cậu cứ việc đi đi. Biết đâu đấy, đi rồi thì ngay cả tấm bằng của cậu cũng bị tước mất đấy. Ông nói cái gì? Tôi hiểu rồi. Lại là mẹ nuôi tôi làm đúng không? Có phải bà ta đã dùng tiền để mua chuộc ông rồi không? Lồn tôi vào đường cùng. Tôi thật sự không tin là như vậy. Bà ta chẳng qua chỉ có chút tiền hôi hám thôi mà. Dựa vào đâu mà ngang ngược coi thường pháp luật như thế? Điền Sâm à Điền Sâm, sao đến giờ cậu vẫn không chịu tỉnh ngộ ra vậy? Nếu không phải vì mẹ nuôi cậu, hết lần này đến lần khác cầu xin tôi cho cậu vào phòng thí nghiệm, cho cậu cơ hội tham gia thực nghiệm tại hiện trường, thì với cái trình độ nắm vững dược lý của cậu, cậu căn bản không xứng để bước chân vào cửa của tôi. Điều đó là không thể. Rõ ràng con là thiên tài y học mà. Con hãy suy nghĩ kỹ xem, trước đây các bài luận của con là nhờ vào đâu mà mới được ta công nhận? Hỏng rồi. Tại sao mình đến một bài luận cũng không viết nổi chứ? Con trai à, đừng gây áp lực cho bản thân quá. Mẹ cũng từng học qua một chút kiến thức về y học. Hay là để mẹ giúp con trau chuốt lại nhé. Con đi nghỉ ngơi trước đi. Được. Ý thầy là luận văn trước đây của con là nhờ mẹ nuôi sữa giúp nên mới được thông qua. Sữa giúp? Nhìn là biết ngay. Cậu còn chẳng thèm đọc luận văn mà đã nộp thẳng lên rồi đúng không? Cái đứa trẻ này tuy trông có vẻ thông minh, điềm đạm, nhưng lại tự phụ, kiêu ngạo. Tôi nói thật với cậu đấy, luận văn của cậu hoàn toàn là do mẹ nuôi của cậu viết hộ đấy. Bảo vệ, lôi nó ra ngoài cho tôi. Từ nay đừng để nó bén mảng tới đây nữa. Rõ? Không thể nào. Không thể nào. Bản nhạc của tôi đừng nhặt nữa, chỉ là một đống giấy vụn thôi. Ông nói cái gì? Ông chỉ là kẻ trong cửa thì biết cái gì về âm nhạc chứ? Làm bảo vệ thì sao chứ? Tôi biết mình là ai. Tôi làm những việc trong khả năng của mình. Chẳng có gì đáng xấu hổ cả. Đâu như cậu, bản nhạc viết như lũ nòng nọc đang bơi, vậy mà cũng dám tự xưng là nhà soạn nhạc. Anh nói bậy. Tôi chính là nhà soạn nhạc. Nhạc của tôi còn được phát hành album đấy. Cả công ty này ai mà không biết. Đó là do mẹ nuôi cậu bỏ đống tiền ra để phát hành cho cậu đấy. Kết quả thì sao? Chẳng bán được tấm nào cả. Cô ấy đành phải tự mình ôm hết thôi. Lạy đi, ở đây không cho ngủ. Ông chủ, cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Tôi là người đại diện trường đi thi đấu đấy. Tôi được đào tạo bài bản. Tôi làm được mà. Cậu mà cũng đòi là dân chuyên nghiệp à? Ông xem này. Những thứ này đều là huy chương tôi giành được khi đi thi đấu đấy. Đều là do mẹ nuôi của cô bỏ vốn đầu tư cả đấy. Toàn là đồ giả tạo, chẳng có chút kỹ thuật nào cả. Đúng thế, ai mà dám đắc tội với nhà đầu tư chứ?
Đều tại tiện nhân Điền Lộ đó. Nó bày ra mấy trận đấu giả cho tôi, khiến tôi chẳng có lấy một cơ hội để thể hiện thực lực của mình. Đồ phế vật. Rõ ràng là do cậu không chịu nổi khổ cực khi tập đấm bốc, hơi tí là than vãn, thoái lui. Thế nên mẹ nuôi của cậu mới phải tổ chức giải đấu cho cậu đấy. Cô ấy làm vậy là để khích lệ cậu thôi, để cậu đừng từ bỏ quyền Anh. Tiểu tổ tông đến rồi kìa. Công chúa nhỏ Vivi hôm nay mặc đồ đẹp quá. Cô Triệu, còn đứng ngẩn ra đó làm gì? Mau đưa công chúa nhỏ Vivi vào lớp đi chứ. Đi thôi. Con chào mẹ ạ. Tối tan học mẹ đến đón con nhé. Điền tổng. Chuyện ở trường trước đây chỉ là hiểu lầm thôi. Tôi cũng là bị Dương Tinh dẫn dắt sai lệch thôi ạ. Cô xem, hợp đồng của tôi sắp hết hạn rồi. Liệu tôi có thể tiếp tục ở lại làm việc không? Việc tôi để ông làm hiệu trưởng cũng chỉ là một sự hiểu lầm thôi. Hết hạn thì tự giác mà đi đi, đỡ phải đến lúc bị đuổi lại khó coi. Xong rồi. Tiêu đời cả rồi. Lão Dương chết tiệt. Không, Dương Tinh chết tiệt. Tất cả là tại hắn. Điền Lộ, cô ta muốn dồn mình vào đường cùng đây mà. Vậy thì đừng trách tôi độc ác. Xem ra sau khi rời nhà, cuộc sống của các người cũng chẳng khá khẩm gì nhỉ? Phải rồi, giờ em mới nhận ra. Hóa ra khi rời khỏi nhà, chúng ta chẳng là gì cả. Hay là chúng ta xin lỗi mẹ đi. Em nghĩ chỉ cần chúng ta thành tâm xin lỗi, chắc chắn mẹ sẽ tha thứ cho chúng ta thôi. Được, đi thôi. Cũng mười mấy phút rồi. Sao Vivi vẫn chưa ra nhỉ? Cô Triệu ơi, sao con bé Vivi nhà tôi vẫn chưa ra vậy thầy? Chẳng phải Điền Vũ Vi đã được ba cháu đón về từ sớm rồi sao? Ba ạ, đúng vậy. Chẳng lẽ là Cố Hoán Chi? Cố Hoán Chi à, cậu là người mẫu, không tranh thủ thời gian trang điểm để đi làm mà lại đi đón con bé Vivi nhà tôi làm gì? Sao cô biết tôi sẽ đến trường đón Vivi? Lẽ ra tôi định cho cô và Vivi một niềm vui bất ngờ. Kết quả là cô vẫn đến trước. Ý anh là anh vừa mới đến, chưa đón được Vivi sao? Không xong rồi. Vivi đang gặp nguy hiểm. Cái gì? Ba, chẳng phải ba nói sẽ đưa ba đứa con đi xin lỗi mẹ sao? Sao lại đến nơi này? Mẹ các con đã quyết tâm không tha thứ cho chúng ta rồi. Xin lỗi thì có ích gì chứ? Ba, nhưng không xin lỗi thì chúng ta cũng đâu còn cách nào khác. Tất nhiên là có. Mở ra. Đi đi. Vivi. Vivi, tỉnh lại đi Vivi. Vivi, đừng tốn công vô ích nữa. Ta đã cho đứa nhỏ này uống thuốc mê rồi. Trong chốc lát nó không tỉnh lại được đâu. Thuốc mê? Nhưng mà ba, Vivi mới có 6 tuổi thôi, ba lại cho con bé uống thuốc mê, ngộ nhỡ ảnh hưởng đến não bộ thì sao? Ảnh hưởng não bộ, nó có chết thì cũng chẳng liên quan đến tôi. Ba, con biết, so với Vivi, ba thương Trân Trân hơn, nhưng Vivi dù sao cũng là con ruột của ba mà, vớ vẩn. Đứa trẻ này là mẹ mày, là con hoang với thằng mặt bún ra sữa đó. Cái này sao có thể như vậy được? Chuyện này còn giả được sao? Đây là hôm đó ta theo dõi Điền Lộ tận tai nghe thấy. Cố Hoán Chi là cha ruột của Điền Vũ Vi. Đó chỉ là sự cố y khoa thôi mà ba. Vivi con bé vô tội. Đúng vậy ba ạ. Tranh thủ lúc họ chưa phát hiện ra. Hay là chúng ta mau đưa con bé trả lại đi. Trả lại ư? Trả lại cái con khỉ. Ba, chuyện này ta đã vất vả lắm mới bắt cóc được đứa nhóc này về. Chính là để bắt Điền Lộ mang tiền đến chuộc. Giờ con lại bảo ta đưa nó về. Sao tao lại sinh ra cái loại phế vật như mày chứ? Ba, đừng đánh nữa. Anh hai nói không sai đâu à. Bắt cóc là trọng tội, là phải ngồi tù đấy. Cả mày cũng dám chống đối tao à? Ta thà đi tù còn hơn. Ai mà chẳng sợ cảnh không tiền. Anh cả, anh mau khuyên ba đi. Đừng để ông ấy sai lầm nối tiếp sai lầm nữa. Đồ phế vật. Bản thân không làm nên trò trống gì thì thôi đi, lại còn muốn kéo theo anh và ba nữa. Anh cả.
Vẫn là con có bản lĩnh đấy. Tôi nuôi 2 đứa phế vật này, coi như phí công nuôi dưỡng, chẳng thà nuôi 2 con chó còn hơn. Đúng vậy. Ba, đừng đánh nữa, ba bớt giận đi, ngồi đi, bớt giận đi mà. À này ba chắc chứ, mẹ con có thể tìm đến đây sao? Nhìn kìa, chẳng phải đến rồi đó sao? Đứng lại, nếu còn dám bước thêm bước nữa, tao sẽ cho nó đăng xuất. Dương Tinh, anh có yêu cầu gì cứ việc nói. 2 người các người, một người là thiếu gia tập đoàn Cố Thị, một người là chủ tịch tập đoàn Điền Thị. Tôi tìm 2 người, tất nhiên là vì tiền rồi. Tiền mặt? Cái gì? Tôi lấy đâu ra nhiều tiền mặt thế chứ? Được, giờ anh thả Vi ra, tôi sẽ lập tức cho người chuyển tiền cho anh. Cố đại thiếu gia à, anh tưởng tôi ngu sao? E là tôi vừa thả người đi thì ngay sau đó sẽ bị anh cho người tống vào tù mất thôi. Vậy ông muốn thế nào? Con trai, con đi theo Cố thiếu gia đến ngân hàng canh chừng nó. Vâng. Dương Tinh, ông thực sự tin tưởng đứa con nuôi này sao? Một kẻ viết luận văn phải nhờ mẹ nuôi viết hộ, vào viện nghiên cứu nhờ dùng tiền. Ông chắc chắn là sau khi nó cầm được tiền, nó sẽ không cao chạy xa bay chứ. Câm miệng cho tôi. Ba đừng nghe lời tên mặt trắng này, hắn ta đang chia rẽ cha con mình đấy. Mẹ ơi, đó là tiếng lòng của Vi. Vi, con nhất định phải tiếp tục giả vờ hôn mê, tuyệt đối không được cử động. Ba mẹ sẽ tìm cách cứu con. Vi, nghe lời mẹ. Mẹ ơi, hay là thế này đi, ba đưa súng cho con, để tôi trông chừng đứa bé này. Ba đi lấy tiền với anh ta đi. Anh định lừa tôi à? Sao có thể chứ? Ba, con với ba là một lòng một dạ mà. Vi, tranh thủ lúc này, chạy mau. Nhóc con, chán sống rồi à? Vi, con không sao chứ? Cố Hoán Chi, anh thế nào rồi? Anh không sao? Tiểu Sâm. Vi không sao. Thế thì tốt quá rồi. Tiểu Sâm, con đừng nói nữa, để mẹ đưa con đến bệnh viện. Mẹ, con biết mình sai rồi. Nếu có kiếp sau, con không muốn làm con nuôi của mẹ nữa. Con muốn làm con ruột của mẹ. Tiểu Sâm. Rốt cuộc chuyện này là sao? Chắc chắn là lúc đó hắn đã hạ độc. Đồ nghịch tử này. Con chào ba mẹ. Con đi nhé. Chào con yêu. Con muốn tìm một người mẹ giàu có. Con muốn làm tiểu thư Đài Cát. Ta mới là mẹ của con. Trân. Đây chính là kết cục của kẻ tham lam vô độ. Còn kết cục của anh thì sao? Trong cốt truyện này anh mới là người vô tội nhất đấy. Em không thể cứ để anh làm nhân vật ngoài lề mãi được. Sao nào? Muốn được chính thức hóa mối quan hệ à? Đúng vậy. Hơn nữa bà nội cứ luôn miệng muốn gặp cháu dâu tương lai đấy. Thằng khốn. Bà nội. Bà, sao bà lại đến đây? Thiếu gia, tôi với lão Trương sợ người khác nói cậu không hay, nên đã nói chuyện Điền tổng đã kết hôn cho bà nội biết rồi. Ai bảo cậu làm như vậy? Tôi cũng không biết nữa. Điền tổng tốt bụng như vậy, chắc chắn bà nội đang hiểu lầm thôi, cho rằng 6 năm trước người trộm cắp ở bệnh viện chính là cô ấy. Hơn nữa còn muốn dựa vào con để tiến thân gả vào nhà họ Cố. Anh đúng là... Tôi làm chẳng nên trò trống gì, chỉ tổ làm hỏng việc. Giờ phải làm sao đây, bà ơi? Bà nghe cháu giải thích đã. Giải thích cái gì mà giải thích? Đồ phế vật, để xem nào. Nhà họ Cố ta sao lại sinh ra cái loại phế vật như cháu chứ? Lâu như vậy rồi mà cháu dâu của bà vẫn chưa tán đổ được à? Cháu còn chẳng bằng mấy đứa con trai bên ngoài nữa. Bà ơi, ý của bà là đồng ý cho cháu với Điền Lộ ở bên nhau rồi ạ. Bà có bao giờ phản đối đâu nào? Vừa nãy bà nói các bà lão trong phim bây giờ ấy à?
đều thông minh hơn rồi. Sao có thể nghe gió là mưa được chứ? Lộ Lộ là người thế nào? Ta đã sớm điều tra rõ ràng rồi. Lộ Lộ à, chồng thì có thể không cần, nhưng bà nội thì cháu không thể không nhận. Nào, gọi bà một tiếng cho ta nghe xem nào. Bà nội. Tốt, tốt, tốt. Đi, về nhà với bà nào. Bà sẽ giao hết gia sản cho cháu. Đi thôi. Hóa ra nãy giờ là tôi bị đuổi khỏi nhà. Bà ơi, vợ ơi đợi anh với. Bà ơi, gậy của bà này.